một anh thanh niên từng có thời niên thiếu nổi loạn vì thiếu thốn tình thương gia đình. Sau khi trải qua biết bao sóng gió cuộc đời, giờ đây anh đã điềm đạm hơn và chọn con đường trở thành nhân viên của đài hóa thân Hoàn Vũ. Một cô gái luôn tự ti khó hòa nhập với những người xung quanh bởi khiếm khuyết của bản thân. Nhờ có một câu nói của cậu bạn cùng lớp mà cô dần cởi mở và tự tin hơn. Khi còn mài mông trên ghế nhà trường, họ như những ánh đèn thắp sáng cuộc đời tăm tối của nhau. Giờ đây gặp lại khi cả hai đã trưởng thành, thứ tình cảm giấu kín năm nào lại bắt đầu sinh sôi nảy nở. Ban đầu cả hai tìm được sự đồng điệu ở đối phương. Cả hai đắm chìm trong sự hạnh phúc bởi tình yêu lứa đôi. Nhưng rồi cả hai cũng có những trận cãi vã do không cùng quan điểm. Rồi chuyện tình của họ sẽ đi về đâu? Trước mắt mọi người là cuộc thi dành cho chuyên viên kỹ thuật chuyên nghiệp của ngành dịch vụ tang lễ diễn ra lần thứ 9. Cuộc thi được chia thành 3 vòng. Vòng đầu tiên dành cho nhân viên tổ chức tang lễ. Vòng tiếp theo thuộc về chuyên gia bảo quản và trang điểm cho tử thi. Cuối cùng là vòng thi dành cho nhóm chịu trách nhiệm chăm sóc trẻ em mồ côi. Ngồi trên ghế của ban giám khảo là Trần Mạch Đông, người sẽ trực tiếp đánh giá và chấm điểm. Trước khi bắt đầu cuộc thi, anh bước lên sân khấu làm mẫu cho các thí sinh ngồi phía dưới. Anh hướng dẫn mọi người cách để đối mặt với tử thi trước khi mổ, sao cho người đã khuất cảm nhận được sự tôn trọng của nhân viên tang lễ, bởi đây là phẩm giá cuối cùng của họ trước khi đi chầu Diêm Vương. Không những vậy, nhân viên tang lễ còn cần thấu hiểu và cảm thông khi gia đình người đã khuất phẫn nộ. Họ phẫn nộ như vậy cũng chỉ vì họ đang quá đau đớn trước sự ra đi đột ngột của người thân. Sau một ca tiểu phẫu, Trang Khiết quyết định lên chuyến tàu cao tốc từ Thượng Hải về quê chữa lành. Trên chuyến tàu định mệnh này, Trang Khiết đã gặp lại Trần Mạch Đông. Hai người từng là bạn học trung học của nhau. Ban đầu khi gặp mặt trong lúc chuyển tàu ở sân ga, Trang Khiết đâu có nhận ra Trần Mạch Đông. Cho tới khi nhìn thấy vết sẹo nhạt nhòa trên trán đối phương, cô mới nhận ra bạn học cũ mà vui vẻ chạy tới chào hỏi. Trái lại với sự nhiệt tình của Trang Khiết, Trần Mạch Đông lại tỏ rõ thái độ thiếu kiên nhẫn của mình. Không những vậy, anh còn hiểu lầm rằng cô đang cố gắng bày trò để tiếp cận đàn ông. Nghĩ đến đây, Trần Mạch Đông liền khăn gói quả mướp đi về phía cửa ra vào. Trang Khiết vội vàng đuổi theo phía sau giải thích. Ra tới sân ga, Trang Khiết lại chào hỏi Trần Mạch Đông thêm một lần nữa. Thế nhưng anh vẫn giữ nguyên khuôn mặt lạnh tanh của mình. Sau khi biết Trang Khiết chỉ muốn đi nhờ xe, Trần Mạch Đông thẳng thừng từ chối. Trang Khiết vốn là người con của mảnh đất Nam Bình. Kể từ khi lên Thượng Hải làm việc, số lần cô về thăm quê ít đến nỗi có thể đếm trên đầu ngón tay. Cũng may mà ở nhà vẫn còn có chú Hà một tay chăm lo cho gia đình. Nhờ có chú mà Trang Khiết không phải lo lắng quá nhiều. Mẹ của cô tên Liêu Đào là một đầu bếp lành nghề có tiếng trong thị trấn. Một thời gian sau khi tái hôn với chú Hà, bà bắt đầu mở nhà hàng kinh doanh món gà om. Mặc dù chỉ là một cửa hàng nhỏ nhưng chuyện kinh doanh rất tốt. Nhờ công việc này mà bà có thể nuôi sống cả gia đình. Đến bây giờ cũng gọi là có của ăn của để. Năm Trang Khiết thi đại học, mẹ cô đã mang thai và sinh cho cô một cô em gái nhỏ tên Hà Niệu Niệu. Tuy là chị em cùng cha khác mẹ nhưng tình cảm của hai chị em khá mặn nồng. Hiện bà Liêu Đào đã mở thêm một cửa hàng bán gà om khác trong trấn. Mỗi ngày Liêu Đào phụ trách bán hàng và nghiên cứu phát triển sản phẩm mới, còn chú Hà thì phụ trách việc giết mổ. Mỗi ngày Liêu Đào đều tất bật ở tiệm gà. Ngày Trang Khiết về nhà thăm quê hương, chú Hà đang chăm sóc đàn gà trong sân. Thấy Trang Khiết trở về, chú vui mừng khôn xiết. Sau khi đón lấy hành lý từ tay Trang Khiết, chú liền đưa cô vào phòng. Chú cũng không quên ca vãn việc học hành của Hà Niệu Niệu. Xét về vấn đề nào đi chăng nữa thì cô bé cũng không thể bằng một góc của chị gái. Bên này, Trần Mạch Đông vừa tới nhà tang lễ Nam Bình đã gặp phải một vấn đề nan giải. Khách hàng của họ đang ngồi trên bàn nhậu thì lăn quay ra đất. Bởi vì vẫn còn đang say ngoác cần câu nên bạn thân của người quá cố đã kéo tới nhà tang lễ la hét om sòm. Biết chuyện, Trần Mạch Đông liền mời những người này vào phòng để nói chuyện riêng. Sau đó anh lập tức sắp xếp quy trình tiến hành hỏa táng cho người đã khuất. Anh cũng nhắc nhở đồ đệ Phùng Hy Luân không được nổi nóng với họ. Họ tới đây làm loạn cũng chỉ vì họ chưa thể chấp nhận sự thật quá đỗi đau lòng này. Trang Khiết đang đi thong dong trên đường thì nghe thấy hàng xóm đang xôn xao bàn tán. Họ nói rằng bà Ôn Học Hoa, chủ tịch hội phụ nữ thôn, hiện đang gặp rắc rối lớn. Mang theo sự tò mò còn to hơn con bò, Trang Khiết đi lên lầu xem xét tình hình. Tới nơi, cô thấy bà Ôn Học Hoa và một ông hàng xóm đang bị bà Trần ép chơi bóng bàn. Trước những cú đánh hoàn hảo của bà Trần, cả hai liên tục thua cuộc. Bà Trần tuyên bố nếu ủy ban khu phố không chịu làm mối cho cháu trai bà thì bà sẽ không dừng cuộc chơi này lại. Thấy vậy, Trang Khiết liền đứng ra xử lý vấn đề giúp bà Ôn Học Hoa. Trang Khiết khuyên bà Trần hãy dùng chức năng lắc tìm bạn bè trên WeChat để tìm được một cô cháu dâu may mắn. Thế nhưng sự chú ý của bà Trần đã va phải Trang Khiết. Bà thật sự vô cùng mến mộ cô gái đang ngồi trước mặt bà. Mãi tới khi trời gần tối, Trang Khiết mới mò tới cửa hàng bán gà om của mẹ. Mặc dù cửa hàng không quá to nhưng nó lại nằm ở vị trí đắc địa của thị trấn. Lúc này đang có một vài người đứng xếp hàng trước cửa để chờ mua gà. Vừa nhìn thấy Trang Khiết, Liêu Đào đã giật mình cái nhẹ. Bà vừa cười vừa mắng cô vì về quê mà không báo với bà một tiếng. Tối đó chú Hà đã chuẩn bị một bàn tiệc lớn. Em gái Hà Niệu Niệu vừa nhìn thấy Trang Khiết đã vui mừng khôn xiết. Cả gia đình vui vẻ cùng nhau ăn một bữa cơm. Mới sáng sớm ngày hôm sau, gà còn chưa kịp gáy, Trang Khiết đã nghe thấy Hà Niệu Niệu bị mẹ mắng. Thật sự là ồn ào tới mức không thể ngủ nổi. Trang Khiết quyết định thức giấc rồi bỏ tiền thuê em gái gội đầu cho mình. Trong lúc gội đầu, bà Trần đã dùng tính năng lắc trên WeChat để kết bạn với Trang Khiết. Không ngờ Hà Niệu Niệu tinh danh đã nhân cơ hội này để xin chị gái tiền tiêu vặt.
Nếu chị không cho em 100 tệ thì em sẽ mách mẹ chị đang sử dụng tính năng lắc bạn bè trên WeChat. Ngày hôm đó ở làng bên có một ông lão qua đời. Vì không muốn bầu không khí của đám ma quá đau thương nên nhà ông đã thuê đoàn kèn đoàn hát về tổ chức thật náo nhiệt. Do công việc khá đặc biệt của mình nên Trần Mạch Đông dễ dàng bị gia đình tang chủ nhận ra. Cả gia đình đã mời anh ở lại tham dự tang lễ. Đã vậy họ còn sắp xếp cho anh ngồi ở hàng ghế đầu. Bởi bản thân không có nhiều bạn bè nên Trần Mạch Đông đồng ý ở lại cùng bà nội xem kịch. Đúng lúc này Trang Khiết cũng tới đây để giao hàng. Thấy Trần Mạch Đông ngồi ở hàng ghế đầu, cô liền tiến tới bắt chuyện. Trang Khiết ngơ ngàng khi biết Trần Mạch Đông lại chính là cháu trai của bà Trần. Trước kia bà Trần từng là huấn luyện viên bóng bàn nổi tiếng khắp tỉnh. Thế nhưng vì một lần đánh nhau với đồng nghiệp mà sự nghiệp của bà đã bị hủy hoại. Giờ đây điều bà lo lắng nhất là cậu cháu trai ế chồng ế chơ của mình. Trần Mạch Đông đã sắp bước sang tuổi 30. Cao to đẹp trai là thế nhưng tới nay anh vẫn chưa có lấy một mảnh tình vắt vai. Mặc dù bà Trần đã sắp xếp cho Trần Mạch Đông đi xem mắt vô số lần nhưng cái kết đều không mấy có hậu. Hôm nay tình cờ Trang Khiết và Trần Mạch Đông lại gặp lại nhau. Biết hai người là bạn khi còn học trung học, bà Trần càng thêm ưng cô gái trước mặt. Liếc mắt một cái đã nhận ra ý đồ thâm sâu của bà nội, Trần Mạch Đông liền ra hiệu báo cho Trang Khiết cô đang có điện thoại. Lý do đã có, Trang Khiết liền đánh bài chuồn. Về tới nhà, Trang Khiết liền tâm sự với Vương Tây Hạ về anh chàng tên Trần Mạch Đông này. Cô ngỡ ngàng bật ngửa khi biết chuyện năm lớp 12 anh từng xảy ra mâu thuẫn với một bạn học khác. Lần đó suýt chút nữa là đã xảy ra án mạng. Vương Tây Hạ và Trần Mạch Đông quen biết đã lâu nên cô có biết đôi chút về hoàn cảnh gia đình anh. Ban đầu cha của Trần Mạch Đông làm ăn phát đạt bên ngoài nên muốn bỏ vợ cả để đi theo người tình mới. Vợ chồng họ đã tranh chấp tại tòa. Cuối cùng họ gửi Trần Mạch Đông lúc đó mới chỉ 12 tuổi về sống với ông bà. Bây giờ Trần Mạch Đông đã trở thành chuyên gia trang điểm cho tử thi, làm công chức có biên chế. Trong mắt Vương Tây Hạ và Trang Khiết, anh vốn tính không xấu và suýt chút nữa đã lạc lối. Thế nên việc lỗi lầm được tha thứ là xứng đáng. Về tới nhà, bà Trần liên tục nhắc đến Trang Khiết. Bà chủ động hỏi thăm tình hình của cô. Trần Mạch Đông tỏ ra lơ đãng khiến bà Trần tức giận đến nỗi tóc gáy dựng đứng. Bà cho rằng Trần Mạch Đông vẫn còn nhớ nhung Tống Di, bạn gái cũ từng đồng thời qua lại với hai người. Bà trách móc cháu trai không biết nhìn người. Tuy nhiên ngay sau đó Trần Mạch Đông tiết lộ rằng Trang Khiết từng gặp tai nạn xe nên chân phải từ đầu gối trở xuống là giả. Bà Trần nghe vậy thì sững sờ một lát nhưng rất nhanh đã phản ứng lại. Bà vẫn cho rằng Trang Khiết xứng đáng với cháu trai mình. Bà trách cháu mình không tranh thủ cơ hội khiến bản thân vẫn độc thân đến giờ. Trần Mạch Đông khóa mình trong phòng nhìn thiệp cưới của Tống Di mà cảm xúc phức tạp. Sáng sớm hôm sau không khí trong nhà nặng nề vô cùng. Không ai dám chọc giận Liêu Đào đang trong cơn thịnh nộ. Trang Yên, em trai cùng cha cùng mẹ với Trang Khiết tranh thủ kỳ nghỉ cũng về quê thăm gia đình. Cậu vừa bước vào cửa đã mang đến bất ngờ cho gia đình. Cậu nhóc ăn mặc kỳ quái và ôm một con ngỗng to tên là Kỳ Tam. Suýt nữa đã làm mẹ Trang Khiết Liêu Đào tức phát ngất. Liêu Đào rất lo lắng cho cậu con trai lớn của mình khi không theo nghiệp quân nhân như các bậc cha anh. Nhìn cậu không có chút khí chất nam nhi, suốt ngày yếu đuối và quá nhạy cảm. Đã vậy còn hay trốn trong phòng vẽ tranh. Giấc mơ lớn nhất của Trang Yên là thi vào học viện mỹ thuật nhưng lại bị Liêu Đào ngăn cản. Bà buộc anh phải đăng ký thi vào ngành máy tính của một trường đại học. Anh phải học một chuyên ngành thực tiễn để tự nuôi sống mình. Mỗi lần như vậy mẹ con họ lại tranh cãi nảy lửa. Lần về nhà này cũng không ngoại lệ. Phùng Hy Luân không thật lòng làm việc trong nghề mai táng mà chỉ coi đây là công việc tạm bợ trong khi tìm kiếm cơ hội khác. Rảnh rỗi thì ôn thi lấy chứng chỉ kế toán. Vì thế anh ta không hề có thái độ trách nhiệm với công việc. Trần Mạch Đông không kỳ vọng quá nhiều vào đồ đệ, chỉ mong anh ta đầu tư thêm chút đam mê vào công việc. Nhưng Phùng Hy Luân chẳng hề để tâm đến lời anh nói. Bà Trần đã tự mình đến gặp bà Lâm, một người bạn cũ, nhờ bà xem bói để xem Trần Mạch Đông và Trang Khiết có hợp nhau không. Bà Lâm nói rằng hai người vẫn còn hy vọng, nhưng quyết định then chốt nằm trong tay Trần Mạch Đông. Hơn nữa quá trình sẽ rất gian nan và đau khổ. Ngoài ra trong mối quan hệ của Trần Mạch Đông và Trang Khiết sẽ xuất hiện người thứ ba. Bà Trần muốn biết số phận cuối cùng của hai người. Bà Lâm thẳng thắn nói rằng duyên phận của họ không những lớn mà còn có thể là duyên nợ trăm năm. Đồng nghiệp nữ Trương Hân của Trần Mạch Đông được gia đình sắp xếp một cuộc hôn nhân vội vàng. Chính vì vậy cô buộc phải từ bỏ ngành tang lễ mà cô đam mê. Trong ngày cuối cùng làm việc, cô đã mời Trần Mạch Đông và mọi người đi ăn. Trong bữa ăn, Trương Hân đã mở lòng bày tỏ sự ngưỡng mộ đối với Phùng Hy Luân vì có một sư phụ tốt như vậy. Trong khi bản thân cô với tư cách là phụ nữ phải chịu đựng quá nhiều sự bất đắc dĩ. Trong khi đó, Trang Khiết tìm thấy Trang Yên đang uống rượu để quên sầu tại một quán ven đường. Cô cũng thấy Trần Mạch Đông và nhóm của anh ấy đang nói chuyện ở bàn bên cạnh. Trần Mạch Đông để an ủi Trương Hân mà nói với cô rằng những trải nghiệm này có thể giữ trong lòng. Cô không cần ép bản thân phải khiến mọi người hiểu được. Sự phân hủy của cơ thể chỉ là một sự thật khác của sự ra đi. Dùng thị giác và khứu giác để nhắc nhở họ về sự mong manh của thân xác. Trong Phật giáo, các nhà sư duy trì sự tỉnh giác về cuộc sống thông qua việc quan sát thi thể thối rữa. Phùng Hy Luân bày tỏ sự nghi ngờ về điều này. Trần Mạch Đông giải thích rằng xác người quá cố ở các giai đoạn phân hủy khác nhau sẽ có những hình dạng khác nhau. Tuy nhiên ngay khi lời nói còn chưa dứt, Trang Yên bên cạnh đã không kìm nén được mà nôn rờ khiến Trần Mạch Đông dừng lại cuộc nói chuyện. Anh đi thẳng qua Trang Khiết từ phía sau và về nhà. Giống như lần đầu hai người vô tình lướt qua nhau.
Trong mắt người bạn thân Vương Tây Hạ, Trang Khiết là một người làm việc cuồng nhiệt. Cô sẵn sàng đánh đổi cả mạng sống để đạt thành tích. Theo thời gian, điều này dễ dàng khiến cô gặp vấn đề về sức khỏe. Sau khi Trang Khiết phẫu thuật, Vương Tây Hạ đã giúp cô xin nghỉ phép từ công ty và sắp xếp cho cô về quê nghỉ ngơi. Trang Khiết cũng rất vui vẻ chấp nhận. Cô bất ngờ thấy mình có cơ hội gặp lại Trần Mạch Đông, người đã để lại ấn tượng sâu sắc trong ký ức của cô. Mặc dù tính cách của anh vẫn lập dị sau nhiều năm, nhưng cuộc gặp gỡ lần này vẫn khiến cô cảm thấy phấn khởi. Bà Trần cảm thấy không yên lòng vì lời của bà Lâm. Mặt khác, Trang Yên đang vẽ trên bờ sông đã vô tình phát hiện một thi thể xấu số trôi trên mặt nước. Khi Trần Mạch Đông và những người khác đến hiện trường, pháp y và cảnh sát đã rời đi. Nhận định ban đầu là nạn nhân chưa thành niên, đang ở nhà bạn học thì đi bơi và chớt đuối trên sông. Trần Mạch Đông chú ý đến Trang Yên, nhân chứng bên cạnh, rồi nhắc nhở cậu sớm về nhà. Tuy nhiên Trang Yên tự nguyện đề nghị được đi tham quan nhà tang lễ. Trần Mạch Đông suy nghĩ một chút rồi đồng ý đưa cậu đi cùng. Nhưng đây là lần đầu tiên Trang Yên chứng kiến sự ra đi trực tiếp như vậy. Thật sự rất khó có thể chấp nhận sự sốc của sự ra đi, sự tàn lụi của sinh mệnh. Trang Khiết nhận được cuộc gọi thì vội vã đến nơi. Cô dùng lời Trần Mạch Đông đã nói với mình để an ủi em trai. Trần Mạch Đông bày tỏ rằng sự ra đi là điều khiến con người cảm thấy bất lực nhất, nhưng cũng là điều công bằng nhất. Trọng lượng chung của mỗi người không chênh lệch nhiều lắm. Sự ra đi không phân biệt người thành công hay thất bại, chỉ cần đã từng tồn tại thì đó đã là ý nghĩa. Trang Khiết đưa em trai Trang Yên về nhà. Sau khi cậu em ngủ, cô lên ban công nói chuyện với mẹ mình. Bà Liêu không hài lòng với tính cách của Trang Yên, vì ngoài việc thi cử ra thì anh chưa bao giờ làm được việc gì đáng tin cậy. Đến nay anh vẫn chưa kiếm được đồng nào về nhà. Thực ra Liêu Đào từ lâu đã muốn mở rộng tiệm gà om. Bà muốn đầu tư vào một loạt máy móc tự động hóa. Như vậy thì bà sẽ không phải vất vả làm việc đến nửa đêm như bây giờ. Tiền tiết kiệm trong nhà cũng đã dùng để mua nhà cho 3 đứa con. Dù đã có vài câu tranh cãi với mẹ nhưng Trang Khiết vẫn đưa số tiền mình tích góp được từ công việc cho Liêu Đào. Cô thẳng thắn nói rằng cô thích ở nhà vì cảm thấy rất thoải mái. Điều đó thật sự thoải mái đến mức có thể làm mất đi ý chí của một người. Và cô biết rõ điều này. Nhất là khi cơ thể mình không hoàn hảo, cô càng quyết tâm phải vươn lên. Ngay từ ngày đầu tiên đặt chân đến Thượng Hải để học tập, Trang Khiết đã quyết tâm phải có nhiều động lực hơn người bình thường. Cô phải trở thành phượng hoàng bay ra từ Nam Bình, gắn bó với Thượng Hải và nhìn ngắm phong cảnh cao xa hơn. Nghe con gái nói những lời tâm huyết, Liêu Đào cuối cùng cũng bớt giận và nở nụ cười tự hào. Thị trưởng dự định tận dụng kỳ nghỉ lễ Ngày Quốc tế Lao động để tổ chức một cuộc gặp mặt cho những sinh viên đại học đang học tập và làm việc ngoài kia. Bà muốn tổ chức một buổi trà đạo giao lưu. Ôn Học Hoa đến gặp Liêu Đào nhờ bà điền vào mẫu đơn. Bà Ôn ngưỡng mộ bà Liêu đã nuôi dạy được 2 đứa con đi học đại học. Liêu Đào luôn tự hào về con gái mình, nhưng mỗi khi nhắc đến con trai Trang Yên là bà lại tỏ ra khinh thường. Trong lúc này, Trang Khiết đang dẫn Hà Niệu Niệu đi mua quần áo ngoài phố thì tình cờ gặp bà Trần đang lôi kéo Trần Mạch Đông, người có vẻ không hề muốn đi cùng. Bà Trần vững vàng tin rằng Trang Khiết và Trần Mạch Đông là định mệnh của nhau. Hai người phải kết hôn và trở thành một gia đình. Còn Hà Niệu Niệu như thể tìm thấy một câu chuyện hấp dẫn. Cô bé lén lấy điện thoại ra chụp một bức ảnh của Trần Mạch Đông. Trang Khiết thừa nhận cô có cảm tình với Trần Mạch Đông, nhưng tiếc là họ chỉ có thể là bạn bè, không thể phát triển thành người yêu. Điều này khiến thái độ lạnh lùng của Trần Mạch Đông một lần nữa làm bà Trần tức giận. Trang Yên không hứng thú với cái gọi là buổi trà đạo nên nhờ Trang Khiết thay mình tham dự. Trong khi đó, anh quay lại phòng để giám sát việc học của em gái. Hà Niệu Niệu và Trang Yên bàn tán về quá khứ của Trần Mạch Đông và chị gái. Thậm chí họ còn nghi ngờ rằng lý do chị gái độc thân bấy lâu nay chắc chắn là do Trần Mạch Đông kiểm soát tinh thần chị, và họ nên tìm cách giải quyết vấn đề này. Mỗi lần bị bà nội thúc giục chuyện hôn nhân, Trần Mạch Đông thường trốn đến trạm vận chuyển hàng hóa Hồng Húc. Những người bạn của anh rất quan tâm đến chuyện trăm năm của anh. Họ cảm thấy dù nhiều năm trôi qua nhưng trong lòng hai người chắc chắn vẫn còn dành chỗ cho nhau. Dù Trần Mạch Đông mạnh mẽ phủ nhận nhưng anh không thể không thừa nhận rằng giữa họ từng có một đoạn tình sử. Hồi đó Trang Khiết được giáo viên sắp xếp đứng trên sân khấu đóng vai một cái cây. Cô đã giới thiệu Trần Mạch Đông, người có tính cách hướng nội. Ngày đó hai cái cây đứng đối diện nhau trên hành lang trường học nhìn nhau cười. Một điều gì đó không cần nói ra đã bắt đầu nảy mầm trong tim họ. Trang Khiết nhờ cơ duyên tại buổi trà đàm lại thấy Trần Mạch Đông. Anh vẫn là một mình ngồi một góc. Trông anh có vẻ khác biệt so với Trang Khiết, người rất giỏi giao tiếp. Trước khi buổi trà đàm bắt đầu, Trang Khiết đã chủ động chọn một chỗ ngồi cạnh Trần Mạch Đông. Sau đó cô đề nghị được kết bạn WeChat với anh. Nhưng anh nói dối rằng anh đã để quên điện thoại ở nhà tang lễ. Lần này thị trưởng triệu tập mọi người chủ yếu để giới thiệu sự phát triển của thị trấn Nam Bình trong 2 năm qua. Họ dự định sẽ di rời nhà máy dược phẩm vào thành phố trong vòng 5 năm tới. Điều này có nghĩa là hàng nghìn người sẽ đối mặt với nguy cơ mất việc. Ngành du lịch cũng không phát triển như lời đồn đại bên ngoài. Vẫn còn tồn tại vấn đề về sự chênh lệch giữa mùa cao điểm và mùa vắng khách. Vì vậy thị trưởng hy vọng những người có mặt có thể đóng góp nguồn lực hoặc ý tưởng để giúp người nông dân giải quyết sản phẩm nông nghiệp, hoặc có thể đề xuất một số ngành công nghiệp mới hay ý tưởng tốt cho thị trấn. Ngoài ra, thị trưởng đặc biệt giới thiệu về Trần Mạch Đông, người đã trở về từ nơi khác. Sự hiện diện của anh ở Nam Bình không chỉ mang lại phẩm giá cho những người đã khuất mà còn giúp đỡ nhiều người già cô đơn. Thậm chí cả tỉnh cũng đã cử người đến học hỏi. Theo như thị trưởng, một tài năng hiếm có như vậy mà chưa có đối tượng thì thật là điều khó nói. Ông nhắc nhở những cô gái độc thân có mặt trong buổi trà đàm hãy chú ý đến Trần Mạch Đông.
Trong khi đó Trang Khiết cố tình đá chân Trần Mạch Đông để thu hút sự chú ý của anh, nhưng kết quả là lại làm đau chính mình. Mặc dù Trang Khiết đã thay thế khớp nhân tạo mới nửa năm trước và lúc thử vẫn rất hoàn hảo, nhưng 2 ngày gần đây cô lại cảm thấy khó chịu vô cùng. Sau khi buổi trà đàm kết thúc, cô đành phải ngồi chịu đựng trên bục đá bên ngoài. Ban đầu Trần Mạch Đông không định đưa Trang Khiết về, nhưng thấy cô di chuyển khó khăn, anh bất chợt nảy sinh lòng thương. Thế nên anh liền mượn chiếc xe máy của một người gần đó để chở cô về. Trang Khiết không ngần ngại ôm lấy eo Trần Mạch Đông. Cô nói liên tục không dứt về cảm giác khi gặp lại anh ngày hôm đó. Ban đầu là vì anh trông giống hệt kiểu người lý tưởng của cô, nhưng cuối cùng mới nhận ra rằng đó là người yêu cũ. Trần Mạch Đông vội vàng phanh xe. Anh cảm thấy Trang Khiết quá ồn ào, trong khi cô không hề hay biết mình đang làm phiền anh mà vẫn tiếp tục luyên thuyên. Cô quan sát xung quanh và nói rằng thị trấn đã thay đổi nhiều, nơi này không thích hợp để sống lâu dài, ở lâu sẽ làm mất đi ý chí chiến đấu của con người. Ngay khi lời nói còn chưa dứt, Trần Mạch Đông đã vội vàng xuống xe lao thẳng vào một khu vườn. Ở một nơi khác, bà Trần và bà Lâm đang thưởng thức món tráng miệng. Khi nhắc đến Trang Khiết, cảm xúc của họ phức tạp khó tả. Một mặt thấy cô giống họ khi còn trẻ, mặt khác lại thấy cô quá khao khát rời bỏ Nam Bình, một nơi tốt đẹp như vậy mà không phải là chốn bình yên trong lòng cô. Sau khi cả hai cùng nhau làm việc tốt trở về nhà đã là tối muộn. Trần Mạch Đông hơi bối rối, không hiểu rõ suy nghĩ của Trang Khiết. Anh không chắc chắn những gì Trang Khiết nói trong ngày là thật hay giả vì thái độ không nghiêm túc của cô. Trần Mạch Đông hơi tức giận. Hai người lại một lần nữa xảy ra mâu thuẫn không thể giải quyết. Hà Niệu Niệu và Trang Yên đã chứng kiến tất cả chuyện này. Hà Niệu Niệu vững vàng tin rằng Trần Mạch Đông đã kiểm soát tâm trí Trang Khiết khiến cô trở nên như bây giờ. Thực ra khi còn học trung học, Trang Khiết không hề hoạt bát và vui vẻ như bây giờ. Sự thay đổi lớn của cô chủ yếu xuất phát từ một câu nói của Trần Mạch Đông: hãy biến cái nặng thành vũ khí trong tay mình. Do tai nạn xe cộ khiến chân trái của Trang Khiết bị tàn tật. Dù người ngoài có nhường nhịn cô 3 phần thì vẫn mang theo định kiến và thương hại làm tổn thương lòng tự trọng của cô. Trong khi đó, biến cố gia đình khiến Trần Mạch Đông bị bắt nạt ở trường. Chính vì thế hai con người tàn tật về thể xác lẫn tinh thần từ từ xích lại gần nhau. Từ việc lúc đầu không ưa nhau dần dà trở thành sự ấm áp lẫn nhau. Ngày tan học trời mưa to, Trần Mạch Đông không để ý ánh mắt lạ lùng của bạn họ cõng Trang Khiết đi trên con phố đông đúc. Cô im lặng cầm ô, ánh mắt lại dõi theo khuôn mặt lạnh lùng bên cạnh và vết thương trên trán anh. Hà Niệu Niệu và Trang Yên đến để bàn tán về quá khứ của Trang Khiết. Cả hai đưa ra nhiều đồn đoán về lý do cô trở về nhà. Trang Khiết thẳng thắn thừa nhận có 2 lý do khiến cô về nhà. Một là cô vừa trải qua cuộc phẫu thuật túi mật, 2 là cô đang bị tổn thương tình cảm và cần thời gian để hồi phục. Trang Yên cũng đã suy nghĩ lại nhiều điều. Anh không còn mải mê với hội họa nữa. Mặc dù đó là điều anh yêu thích, nhưng hiện tại anh cần tập trung vào việc học tập văn hóa và hoàn thành khóa học đại học. Anh không muốn để mẹ phải lo lắng thêm nữa. Bà Trần không hài lòng với tính cách cứng đầu của Trần Mạch Đông. Bà cho rằng anh không còn hy vọng theo đuổi Trang Khiết. Bà quyết định tự mình ra tay để gắn ghép mối lương duyên này. Nhân viên nhà tang lễ đến đúng giờ để đưa một ông già vừa ngỏm củ tỏi đi nốt chặng đường cuối cùng. Nhưng con trai ông ta mê tín theo phong tục địa phương. Anh tin rằng chỉ cần đặt một bát nước trong nhà, chờ tới khi ánh nắng mặt trời phản chiếu lên tường vào buổi trưa sẽ thấy được hồn phách của cha. Bất đắc dĩ, Phùng Hy Luân phải gọi điện cho Trần Mạch Đông để xin giúp đỡ. Trần Mạch Đông kiên nhẫn đồng hành cùng gia đình cho đến 12 giờ trưa. Kỳ nghỉ sắp kết thúc, cả nhà bận rộn chuẩn bị hành lý cho Trang Yên. Chú Hà lái xe đưa anh ra ga tàu. Trang Khiết nghe nói rằng khoai từ ở thôn Dương Châu đang tồn kho. Chiều hôm đó, Trang Khiết đã nhờ chú Hà đưa cô đi khảo sát thực địa. Biết rằng đã có người dự định thu mua số khoai từ này nhưng người mua ra giá quá thấp. Do không thể vận chuyển máy móc đến nên họ phải dựa vào sức người để đào bới. Vừa tốn thời gian vừa tốn sức mà giá cả lại quá rẻ. Ôn Học Hoa đi từng nhà để làm điều tra dân số. Khi bà đến nhà họ Trần chỉ thấy bà Trần đang một mình trong sân, còn Trần Mạch Đông không có ở nhà. Bà Trần không còn làm khó Ôn Học Hoa với yêu cầu sắp xếp hẹn hò cho cháu trai, mà thay vào đó bà yêu cầu cô đọc lá thư cảm ơn qua loa phường. Bà muốn ca ngợi những đóng góp của Trần Mạch Đông cho thị trấn Nam Bình. Trang Khiết ngồi trong xe nghe nội dung phát sóng. Nhìn cảnh vật trôi qua bên ngoài cửa sổ, cô nhớ lại những lời Trần Mạch Đông nói tối hôm đó. Trong mắt Trang Khiết, Trần Mạch Đông là người sẵn sàng tỏa sáng và phát triển tại quê hương. Anh có một tình cảm sâu sắc với Nam Bình, thứ tình cảm mà cô khó có thể hiểu được. Những lời nói đó đã chạm đến đáy lòng Trang Khiết. Cô quyết định làm một việc táo bạo, giúp thôn Dương Châu bán hết khoai từ. Trần Mạch Đông cảm thấy bất lực trước việc bà nội yêu cầu người đọc lá thư cảm ơn. Nhưng bà Trần nói với Trần Mạch Đông rằng nếu anh không chủ động theo đuổi Trang Khiết, bà sẽ tự mình ra tay. Trong khi đó, Trang Khiết sử dụng mối quan hệ của mình liên hệ với nhiều bạn bè tìm được người mua khoai từ và nhà máy sản xuất. Sau đó cô gửi thông tin mà cô đã sắp xếp cho họ. Lưu Đào là người phụ nữ có miệng lưỡi sắc bén nhưng lòng dạ mềm yếu. Một mặt than phiền chồng và con gái bị khoai từ làm rát da, một mặt lại đắp miếng dưa chuột lên mặt cho họ. Cả gia đình vui vẻ hạnh phúc. Rất nhanh Trang Khiết đã tìm được kênh phân phối cho thôn Dương Châu và trực tiếp ký kết hợp đồng hợp tác 3 năm. Điều này khiến toàn thể dân làng cảm thấy tự hào và phấn khởi. Đài phát thanh của thị trấn còn liên tục phát lại lá thư cảm ơn gửi đến Trang Khiết. Trong chốc lát mọi người trong khu phố đã biết chuyện này. Lượng khách đến tiệm gà om tăng vọt.
Ai nấy đều khen ngợi Trang Khiết không ngớt, khiến Lưu Đào với tư cách là mẹ cô cảm thấy vô cùng vui mừng và tự hào. Sự kiện này cũng khiến Trang Khiết có phần hưng phấn. Cảm giác thành tựu và sứ mệnh trỗi dậy trong cô. Bà Trần sau sự kiện này càng có cảm tình với Trang Khiết. Bà nhiệt tình mời cô đến nhà làm khách. Tại đây bà đã chia sẻ những câu chuyện thời thơ ấu của Trần Mạch Đông. Lúc này Trần Mạch Đông về nhà từ bên ngoài. Bầu không khí trở nên hơi ngượng ngùng. Bà Trần tìm cớ ra ngoài đi dạo để lại không gian riêng cho hai người. Trang Khiết tò mò tham quan phòng của Trần Mạch Đông nhưng lại tức giận rời đi vì những lời anh nói. Vì Trang Khiết sắp quay trở lại Thượng Hải nên Trần Mạch Đông chủ động mời cô đi ăn. Một phần để xin lỗi, một phần để tạm biệt cô. Trang Khiết vui vẻ đồng ý. Đây là lần hiếm hoi cô thấy Trần Mạch Đông cười. Anh thẳng thắn thừa nhận rằng do công việc đặc biệt nên anh phải kiểm soát cảm xúc. Dần dần trở thành thói quen. Khi gặp chuyện vui cũng không quá phấn khích để tránh bị người khác ghét bỏ. Khi hai người cùng đi dạo trên đường trở về, Trang Khiết đã nhắc đến chuyện học đường ngày xưa. Cô cảm thán rằng Trần Mạch Đông chưa bao giờ thay đổi. Cô cũng bày tỏ rằng nghề nghiệp của anh rất vĩ đại. Sau đó cô khuyên anh đừng để ánh mắt người khác ràng buộc bản thân. Những người hiểu anh sẽ tự nhiên hiểu anh. Khi chia tay, Trang Khiết và Trần Mạch Đông đã kết bạn trên WeChat. Cô chủ động yêu cầu bắt tay từ biệt, hẹn gặp lại vào lần cô trở lại thị trấn Nam Bình. Tuy nhiên Trần Mạch Đông lại nghĩ rằng họ không nên bắt tay, thậm chí còn không nên gặp lại. Khi đi ngang qua cổng trường trung học, hình ảnh ngày xưa ùa về trong đầu anh. Năm đó Trang Khiết đã rời bỏ Nam Bình và giờ đây cô lại sắp rời đi. Trần Mạch Đông nói với bà Trần rằng có những người có những việc không thể cưỡng cầu. Những gì phải đi rồi sẽ đi. Sáng hôm sau Trần Mạch Đông vẫn đến ga tàu. Anh giả vờ tới đây để tiễn bạn nhưng thực chất là để gặp cô lần nữa. Khi thấy Trần Mạch Đông chuẩn bị quay lưng bỏ đi sau khi giúp mình sắp xếp hành lý, Trang Khiết đã chủ động hôn anh. Anh hơi ngỡ ngàng một chốc rồi đáp trả nụ hôn của Trang Khiết một cách mãnh liệt. Hai người không nỡ rời xa cho đến khi chuông báo tàu reo lên. Khi đoàn tàu khởi hành, Trần Mạch Đông và Trang Khiết đi theo hai hướng ngược nhau. Chuyến đi này để lại những tình cảm vội vã nhưng đáng nhớ. Ngẫu nhiên trên tàu có người quê ở Nam Bình. Người đó đã chụp ảnh và quay video rồi đăng lên nhóm. Chỉ trong nửa ngày, hình ảnh này đã lan truyền khắp thị trấn. Mọi người đều dành cho Trần Mạch Đông ánh mắt tò mò và lời chúc phúc khiến anh cảm thấy bối rối. Vừa trở về căn hộ thuê chung, Trang Khiết đã nhận được tin nhắn từ chú Hà. Cô cảm thấy bối rối với ý nghĩa đằng sau những lời này. Chỉ đến khi Vương Tây Hạ tiết lộ chuyện ảnh tại ga tàu, cô mới bừng tỉnh. Cùng lúc đó Trần Mạch Đông cũng đã thấy bức ảnh trong nhóm chat. Anh lập tức cảm thấy như không còn gì để mất. Vì sự tồn tại của bức ảnh này, dù có nhảy xuống sông Hoàng Hà cũng không rửa sạch được. Đồ đệ Phùng Hy Luân như một thành viên của đám đông hóng chuyện. Anh cho rằng sư phụ mình như cây xương rồng nở hoa chào đón mùa xuân đầu tiên của đời mình. Phùng Hy Luân để mừng sinh nhật cha đành nhờ Trần Mạch Đông thay mình trực ca tiếp nhận một cụ già cô đơn vừa ngỏm củ tỏi. Anh nói rằng nếu Trần Mạch Đông đột nhiên kết hôn và đi tuần trăng mật thì anh với tư cách là đồ đệ sẽ không từ chối trực thay. Tuyệt đối không làm phiền thế giới riêng của sư phụ và sư mẫu. Tối hôm đó trong ca trực của mình, Trần Mạch Đông phát hiện bên cạnh người quá cố có một bàn tay nhỏ. Tiến lại gần, anh thấy đó là một cậu bé. Sau khi hỏi mới biết được đó là cháu của người đã khuất. Cậu bé chưa hiểu ý nghĩa của sự ra đi. Cậu chỉ tưởng rằng bà nội đang giận nên không thèm nói chuyện với mình. Trần Mạch Đông nhìn cậu bé mà lòng đau xót. Anh ôm cậu bé vào lòng kiên nhẫn an ủi. Anh nói rằng bà nội sẽ mãi mãi yêu thương cậu. Vương Tây Hạ quan tâm đến tương lai của Trang Khiết và Trần Mạch Đông. Mặc dù Trang Khiết thừa nhận cô vẫn luôn thích Trần Mạch Đông, nhưng cô lại yêu thích thành phố Thượng Hải hơn. Trong khi đó Trần Mạch Đông lại quyết định ở lại thị trấn Nam Bình. Hai người không thể vượt qua khoảng cách địa lý. Y như những gì Vương Tây Hạ đã nói, một người không thể sánh bằng một thành phố. Người lý trí không thể có tình yêu đầy cảm xúc. Sau khi trò chuyện với Vương Tây Hạ đã là nửa đêm. Trang Khiết suy nghĩ mãi rồi quyết định nhắn tin cho Trần Mạch Đông. Ban đầu cô muốn thông báo rằng cô đã an toàn đến Thượng Hải, nhưng cô cứ gõ rồi lại xóa, gõ rồi lại xóa. Sau nhiều lần cân nhắc, Trang Khiết đã chọn một tin nhắn phù hợp nhất để gửi đi, nhưng lại thấy màn hình hiển thị cần xác nhận từ bạn bè. Điều này có nghĩa là Trần Mạch Đông đã xóa cô khỏi danh sách bạn bè. Sáng sớm hôm sau, Trần Mạch Đông thức dậy sớm chuẩn bị đồ ăn sáng. Điều này làm bà Trần có chút bất an. Bà nhớ lại lần trước Trần Mạch Đông cũng làm như vậy là để thông báo chia tay với Tống Di. Lần này chắc chắn cũng không phải chuyện tốt. Trần Mạch Đông thẳng thắn với bà nội rằng anh đã xóa Trang Khiết khỏi danh sách bạn bè. Hai người sẽ không còn liên lạc nữa. Đồng thời anh cũng chân thành bày tỏ cảm xúc của mình. Bà Trần thương cháu trai nhưng cũng thở dài vì hai người có duyên mà không có phận. Sau đó bà lại nhờ Ôn Học Hoa sắp xếp hẹn hò cho cháu mình. Do Trang Khiết giỏi giao tiếp và có mối quan hệ tốt với mọi người nên cô rất thân với các bác sĩ và y tá ở bệnh viện. Trong thời gian Trang Khiết trở về quê nhà để nghỉ ngơi, công ty có một nhân viên mới tên là Tiểu Giả. Các y tá đều để ý và nhắc nhở Trang Khiết cảnh giác với người này. Họ nhắc nhở cô cẩn thận không để mất đơn hàng máy thở. Trưởng phòng Lưu có tính khí nóng nảy rất khó đối phó. Nhưng khi Trang Khiết trực tiếp giải quyết chỉ vài lời đã khiến trưởng phòng Lưu ký vào đơn hàng. Ôn Học Hoa nói với Trần Mạch Đông rằng bà Trần lại đến nhờ bà sắp xếp hẹn hò. Bà nghĩ anh nên cho bà Trần biết chuyện bức ảnh. Nhưng Trần Mạch Đông nói rằng mình và Trang Khiết không còn liên quan. Sau đó anh bảo bà làm theo cách của mình.
Kể từ khi bức ảnh của Trần Mạch Đông lan truyền trong nhóm của thị trấn Nam Bình đã thu hút nhiều cô gái trẻ độc thân. Họ cảm thấy Trần Mạch Đông rất hấp dẫn và đề nghị gặp mặt. Sau đó Trần Mạch Đông và Trang Khiết sống ở các thành phố khác nhau tiếp tục cuộc sống hàng ngày của mình. Các cuộc hẹn hò của Trần Mạch Đông không có tiến triển khiến bà Trần khá không hài lòng. Trong khi Trang Khiết đang thương lượng hợp đồng mua bán với bệnh viện, cô bất ngờ nhận được cuộc gọi từ em gái. Cô bé thông báo tin buồn rằng chú Hà đã đột ngột qua đời. Do tình trạng đặc biệt của thi thể nên chú Hà đã được chuyển thẳng từ bệnh viện thành phố đến nhà tang lễ. Trần Mạch Đông đã hỏi thăm sơ qua về tình hình. Nhìn Liêu Đào đau buồn, lòng anh tràn đầy cảm xúc phức tạp. Sự việc xảy ra bất ngờ ngoài dự đoán của mọi người. Liêu Đào vì quá đau buồn nên không thể lo liệu hậu sự. Do đó bạn bè và đồng đội cũ của chú Hà đã sớm sắp xếp lễ tang chờ Trang Khiết từ Thượng Hải trở về để tiếp nhận. Lúc này Liêu Đào ở lại nhà tang lễ chờ Trần Mạch Đông chuẩn bị diện mạo cuối cùng cho chồng mình. Khi bà nhìn thấy tủ đựng các dụng cụ tạo hình bên cạnh, Trần Mạch Đông kiên nhẫn giải thích rằng kỹ thuật này dành cho những người quá cố có diện mạo bị hư hại để giữ gìn nét đẹp cuối cùng. Nếu chỉ dùng tay để phục hồi sẽ rất khó khăn. Liêu Đào lập tức hiểu ra vấn đề. Bà nhờ Trần Mạch Đông chăm sóc chú Hà thật tốt và anh hứa sẽ cố gắng hết sức. Trang Khiết nhìn di ảnh của chú Hà mà chưa kịp buồn đã phải tự mình xử lý các công việc. Do phong tục địa phương quy định rằng thông báo tang lễ phải do con trai đứng tên, không thể do con gái hay vợ. Vì vậy dù Trang Yên không phải con đẻ của chú Hà, Trang Khiết vẫn yêu cầu anh trở về nhà trước để giải quyết những việc do chú Dương giao phó. Sau đó mới quay lại canh lễ vào nửa đêm. Sau khi hoàn tất việc chuẩn bị hình ảnh cuối cùng, Trần Mạch Đông cúi chào người đã khuất một cách nhẹ nhàng. Anh để Liêu Đào tự tay xỏ giày cho chú Hà. Mặc dù Liêu Đào đã cố gắng kìm nén nỗi buồn nhưng nước mắt vẫn trào ra không kiểm soát được. Cuối cùng bà đã không thể kiềm chế được cảm xúc mà gục xuống bên chân chồng khóc nức nở. Trang Khiết tiếp đãi những người đến chia buồn. Cô đứng lặng yên ở cửa phòng giữ thi thể. Chứng kiến cảnh tượng này cô cũng khóc như một đứa trẻ. Nửa đêm Trang Yên và Hà Niệu Niệu lần lượt ngủ gục. Những gì phải khóc trong ngày cũng đã khóc xong. Sức lực dù dồi dào cũng đã cạn kiệt. Vì chiếc chân tật nên Trang Khiết không thể quỳ gối. Sau khi cố gắng đứng một lúc lâu, cô lấy ra một tấm băng đã được chuẩn bị trước đặt trước ảnh tưởng niệm. Cô lại một lần nữa bật khóc nức nở. Trần Mạch Đông thấy vậy liền tiến lên đỡ Trang Khiết. Anh khuyên cô nên nghỉ ngơi một chút. Trong nước mắt Trang Khiết than thở rằng cô tiếc vì không kịp gọi ông một tiếng ba. Bây giờ muốn gọi thì cũng đã muộn. Trần Mạch Đông dẫn Trang Khiết đến phòng nghỉ của nhà tang lễ. Anh ở bên cô để giúp cô bình tĩnh lại. Trang Khiết liên tưởng đến cha đẻ và chú Hà, người đã coi cô như con gái ruột. Cô bỗng cảm thấy phụ nữ nhà họ Liêu số phận thật éo le. Trần Mạch Đông phản bác rằng sự ra đi của người thân là điều tất yếu của cuộc sống, cũng là tín hiệu ông trời gửi đến họ. Ông trời đang muốn nhắc nhở rằng sau khi bức tường thành che chở đáng tin cậy nhất biến mất, sớm muộn gì cũng sẽ đến lượt họ. Chính vì cuộc sống có hạn mức họ mới càng nên sống hết mình. Họ phải luôn sáng tạo và yêu thương. Sau đó Trần Mạch Đông kể cho Trang Khiết nghe về một kỷ niệm đau buồn xảy ra khi anh mới 17 tuổi. Khi đó anh đã vô tình bỏ lỡ một cuộc điện thoại và từ đó mất đi người bạn tốt Tống Nhiên. Trần Mạch Đông đã tận mắt chứng kiến xác bạn mình nằm trên mặt đất. Lúc đó Trần Mạch Đông vẫn chưa thể hiểu được ý nghĩa của sự ra đi. Anh chỉ cảm thấy mông lung và bồng bột. Nhưng sư phụ đã giúp anh thức tỉnh. Sau khi xử lý xong thi thể của Tống Nhiên, sư phụ đã tự tay trải sạch đôi giày nhuốm máu của anh và rửa chân cho anh. Ông nói với anh rằng sự ra đi luôn đến không báo trước và việc ăn năn là vô ích. Luôn có người phải đứng ra làm việc. Chính vì những lời nói của sư phụ mà Trần Mạch Đông đã quyết định làm nghề tang lễ. Nhưng anh chưa bao giờ nghĩ mình sẽ có ngày phải tự tay tiễn đưa sư phụ. Trần Mạch Đông nói với Trang Khiết rằng bản chất của mất mát là để chúng ta học cách chấp nhận. Dù thời gian khó khăn đến mấy rồi cũng sẽ qua đi. Anh luôn ghi nhớ lời của sư phụ. Những gì phải đi rồi cũng sẽ đi mà không thể giữ lại. Sinh ra làm người chỉ có thể giữ gìn tâm hồn. Đêm hôm đó cửa nhà họ Hà dán thông báo tang lễ. Không gian yên ắng không một tiếng động. Ánh đèn u ám chiếu xuống những hạt bụi lơ lửng. Trong phòng khách rộng lớn chỉ còn Liêu Đào một mình ngồi bên cạnh tủ lặng lẽ nghịch ngợm đống nguyên liệu làm gà om. Nước mắt bà cứ trực trào rơi xuống khiến người đến không khỏi xót xa. Hiện nay mọi người bên ngoài đều đang bàn tán về gia đình Liêu Đào với lời đồn là sát phu. Bởi làm sao có thể có tận 2 người chồng liên tiếp qua đời vì tai nạn. Liêu Đào lấy lại tinh thần thu dọn đồ đạc của chồng và dự định sẽ mở lại tiệm gà om vào ngày mai. Đồng thời cho 3 đứa con đi học và đi làm đúng với lịch trình của chúng. Chỉ cần chúng sống tốt là đã giúp đỡ bà rất nhiều. Đêm đó Trang Khiết và mẹ mình đã trò chuyện suốt đêm. Trang Khiết tiết lộ rằng cô sắp trở lại Thượng Hải để chuyển giao công việc. Sau đó cô sẽ ngay lập tức quay trở lại thị trấn Nam Bình để đồng hành cùng gia đình. Giống như lời Trần Mạch Đông đã nói, những ngày khó khăn rồi sẽ qua đi. Vương Tây Hạ hiểu hoàn cảnh của Trang Khiết. Cô nàng bảo cô yên tâm về nhà, còn mình sẽ giúp cô trông chừng công ty. Cô sẽ cập nhật thông tin khách hàng và tin tức ngành nghề kịp thời, đảm bảo Trang Khiết có thể quay lại làm việc mà không lo lắng. Trang Khiết đến công ty họp và chuyển giao công việc. Tiểu Giả lợi dụng cơ hội này đề nghị xin vào vị trí của Trang Khiết. Trang Khiết lập tức cảnh báo cô ấy, có tham vọng không nhất thiết là xấu, nhưng để trở thành nhân viên bán hàng giỏi không thể dựa vào mánh khóe. Ngành này cần có đạo đức nghề nghiệp mới có thể phát triển lâu dài. Dù ngồi vị trí cao hay thấp đều phải dựa vào năng lực thực sự. Đúng lúc này Trang Khiết nhận được cuộc gọi thông báo rằng Hà Niệu Niệu đã bỏ nhà đi.
Khi cô định vội vã trở về quê nhà thì Trần Mạch Đông gọi điện. Hóa ra trong khi đang tham dự một cuộc họp tại Thượng Hải, Trần Mạch Đông tình cờ gặp Hà Niệu Niệu và đã đưa cô bé đến gặp Trang Khiết. Trang Khiết mời Trần Mạch Đông ở lại nhà ăn cơm và hỏi nguyên nhân em gái bỏ nhà ra đi. Hà Niệu Niệu thẳng thắn nói rằng nhà quá vắng lặng khiến cô bé cảm thấy không thoải mái. Cô bé cũng cảm nhận được sự hiện diện của cha mình. Từ đó cô bé đã nảy sinh ý định làm chuyện dại dột. Trần Mạch Đông lắng nghe cuộc nói chuyện của hai chị em. Anh bất ngờ đứng dậy tắt đèn phòng khách. Sau đó anh thắp nến rồi nói với Hà Niệu Niệu rằng cảm giác của cô bé có thể không phải là ảo giác. Mọi vật trên thế gian đều được cấu thành từ nguyên tử, kể cả con người cũng vậy. Ở một khía cạnh nào đó con người cũng là một dạng năng lượng. Vì vậy Trần Mạch Đông cho rằng người cha mà Hà Niệu Niệu nhớ nhung chỉ đơn giản là đã chuyển đổi thành một hình thức năng lượng khác. Thể xác của họ không phải là di tích hay mảnh vỡ mà là đang trải qua một sự chuyển đổi, ưa mầm và ấp ủ của cuộc sống. Dù cô không thể tìm thấy cha mình lúc này nhưng không có nghĩa là cuộc sống mất đi ý nghĩa. Bởi vì cha đã ẩn mình, cô càng nên trân trọng những người thân còn lạ bên cạnh. Tối hôm đó sau khi Trần Mạch Đông du Hà Niệu Niệu ngủ, anh nhẹ nhàng bước ra khỏi phòng và tắt bớt đèn trong phòng khách. Anh dạy Trang Khiết cách đạt được sự tĩnh tâm qua ánh đèn ấm. Nhìn thấy Trần Mạch Đông vác ba lô chuẩn bị ra về, Trang Khiết lập tức đuổi theo. Một là để bày tỏ lòng biết ơn, hai là nhắc nhở anh về việc đã xóa cô ra khỏi danh sách bạn bè. Và họ đã thêm lại nhau trên WeChat. Sau đó Trang Khiết đưa Hà Niệu Niệu đi chơi tại Disneyland, nghỉ tại khách sạn theo chủ đề. 2 ngày sau hai chị em mới trở lại thị trấn Nam Bình. Gia đình cô cố ý truyền đi thông điệp rằng gia đình họ Liêu rất mạnh mẽ. Họ vẫn có thể sống tốt sau nỗi đau. Liêu Đào biết rằng Trang Khiết quyết tâm ở lại Nam Bình thì không khuyên cô trở lại Thượng Hải nữa. Thay vào đó bà dạy cô một số kinh nghiệm xã hội để cô hòa nhập với phong tục địa phương. 7 ngày sau ba chị em cùng Liêu Đào đứng trên đỉnh núi. Cả nhà ôm hũ cho cốt của chú Hà để tiễn biệt ông lần cuối. Liêu Đào bảo chú Hà yên tâm bởi họ sẽ sống thật tốt. Dưới sự hướng dẫn của Trần Mạch Đông, Hà Niệu Niệu cũng đã đọc một số sách về sự sống và sự ra đi. Biết rằng năng lượng không thể được tạo ra hoặc tiêu hủy mà chỉ có thể chuyển hóa từ hình thức này sang hình thức khác. Mọi sự sống biến mất đều sẽ nuôi dưỡng các sinh vật khác bằng năng lượng của mình để tạo thành một vòng tuần hoàn. Do đó Hà Niệu Niệu cảm thấy chỉ cần cha cô ở đâu đó trên cùng một hành tinh này thì cô vẫn sẽ cảm thấy vui vẻ. Cả gia đình thả diều trên đỉnh núi. Nhìn chiếc diều bay cao ngày càng cao, cả nhà cùng gửi gắm nỗi nhớ chú Hà. Sau khi trở về thị trấn Nam Bình, Trang Khiết đã trang trí lại cửa hàng của gia đình một cách đơn giản. Cô mở rộng từ 2 phòng thành 3 phòng và tìm đến đội ngũ marketing để quảng bá món gà om nhà mình. Quán gà nhà cô nhanh chóng trở thành một thương hiệu gà nổi tiếng trên mạng. Công việc kinh doanh ngày càng phát đạt khiến một số người không còn dám xem thường phụ nữ nhà họ Liêu. Bên này bà Trần đang trò chuyện với bạn cũ. Bà cảm thán cháu trai mình đã 30 tuổi. Vậy mà hàng ngày chỉ đi làm rồi về nhà sống một cuộc sống đơn giản. Tiếc là dù bà rất quý mến Trang Khiết thì cũng chỉ là hoàng đế không vội thái giám đã vội. Bà Lâm khuyên bà nên thả lỏng tâm trí. Người bạn thân Trương Hồng Húc muốn trải nghiệm cảm giác làm hàng chuyển phát nhanh. Trần Mạch Đông và những người khác đã thực hiện nguyện vọng của anh. Cả đám dùng một tấm chăn cuốn anh lại và khiêng về nhà. Cuối cùng bị vợ của Trương Hồng Húc phát hiện. Trương Hồng Húc vốn đã là người sợ vợ. Những người khác cũng trở về nhà tìm vợ của họ. Chỉ có mình Trần Mạch Đông là người độc thân bị mọi người trêu chọc. Do đơn hàng của gà om vẫn khá ổn nên Trang Khiết và Liêu Đào định mở rộng nhà máy. Người nổi tiếng chỉ có thể giúp thu hút khách hàng ban đầu. Sau đó vẫn cần có đội ngũ vận hành của riêng mình. Em gái Hà Niệu Niệu nảy sinh ý định giúp Trang Khiết livestream nhưng bị Liêu Đào từ chối ngay. Trong khi đó Trang Khiết lại nghĩ rằng em gái có thể thử. Bà Trần mua gà om về nhà ăn liên tục nhiều ngày để hỗ trợ kinh doanh cho gia đình Trang Khiết. Bà cảm thán rằng Trang Khiết thật sự là cô gái hiếm có. Nếu có thể cưới được cô về nhà thì quả là may mắn vô cùng. Trang Khiết mở một nhà máy sản xuất thực phẩm chín đóng gói hút chân không. Cô bận rộn đến mức không có thời gian rảnh. Liêu Đào cảm thấy gia đình mình còn thiếu vắng một người đàn ông. Trang Khiết tưởng chuyện ảnh chụp trộm 2 người tại ga tàu đã qua nhưng mẹ cô lại bất ngờ nhắc lại. Rõ ràng bà không biết rằng con gái mình chính là nữ chính trong bức ảnh đó. Bà suy đoán rằng với tính cách điềm đạm của Trần Mạch Đông thì chắc chắn là phía cô gái đã vô liêm sỉ hôn anh. Từng câu từng chữ của bà khiến Trang Khiết chỉ muốn chui xuống đất vì xấu hổ. Cô bất lực không thể nói lên lời. Tối nay là sinh nhật của bà Trần và Trần Mạch Đông. Nhưng Trần Mạch Đông không mấy quan tâm đến chuyện này. Vì vậy bà Trần cũng không ép buộc. Bà tự mình đến nhà bà Lâm để kỷ niệm sinh nhật. Vương Tây Hạ bất ngờ trở lại Nam Bình mang đến bất ngờ lớn cho gia đình Trang Khiết. Gia đình Trang Khiết đã chuẩn bị một bàn tiệc thịnh soạn để tiếp đãi cô. Trang Khiết và mẹ đều biết rất rõ sự phức tạp trong gia đình nhà họ Vương. Vì vậy họ đã đưa ra một số lời khuyên an ủi có tính chất gợi ý. Bà Lâm lo lắng cho bà Trần phải về nhà một mình nên đã dùng lý do đặt đồ ăn ngoài để gọi Trang Khiết đến. Sau đó bà nhờ cô đưa bà Trần về nhà trước. Trong lúc đó Trang Khiết biết được rằng hôm nay là sinh nhật của Trần Mạch Đông. Cô quyết định mua bánh sinh nhật gửi đến cho anh. Khi đến nhà tang lễ cô thấy hiện trường hỗn loạn vô cùng. Hai bên đang cãi vã kịch liệt. Hóa ra người quá cố phát hiện chồng có người khác bên ngoài. Trong cơn tức giận cô đã uống thuốc trừ sâu. Khi gia đình nhà chồng phát hiện thì người đã cứng đờ. Họ không đưa đến bệnh viện và cũng không thông báo cho gia đình bên ngoại mà trực tiếp liên hệ với nhà tang lễ. Bây giờ khi gia đình ngoại biết được sự việc họ đã mang theo bạn bè và người thân đến cãi vã với gia đình chồng.
Cuối cùng xảy ra xô xát. Trần Mạch Đông thấy vậy tiến lên can ngăn nhưng lại bị chồng của người quá cố đấm một cái. Thấy tình huống như vậy, Trang Khiết lao tới trao cho chồng của người quá cố một cái vuốt má mạnh mẽ. Người đàn ông kia tức giận muốn đánh phụ nữ. Trần Mạch Đông cũng đã nổi giận. Anh vừa muốn lao vào ẩu đả với người chồng thì bất ngờ có vài người mặc đồ đen xuất hiện. Người đứng đầu là một chàng trai trẻ tên là Thôi Ca. Nhìn Thôi Ca có vẻ rất có uy tín. Người chồng của người quá cố thấy anh ta liền lập tức cúi đầu nhận lỗi. Cơn thịnh nộ đã dịu đi không ít. Anh mắng chửi người chồng trước mặt mọi người rồi yêu cầu Trang Khiết dẫn Trần Mạch Đông đi cầm máu. Trang Khiết cùng Trần Mạch Đông đến phòng nghỉ. Cô hiểu được công việc của người nhập quan không hề dễ dàng. Họ thường xuyên phải đối mặt với những trường hợp khó như thi thể bị phân hủy nặng nề hoặc tai nạn bất ngờ. Đôi khi phải 3 đến 5 ngày không thể ra khỏi cửa. Bộ đồ bảo hộ ướt sũng cũng không thể thay, gây ra thách thức lớn cho cả thể chất lẫn tinh thần. Dưới sự đồng hành của Trang Khiết, Trần Mạch Đông đã ăn bánh và có một sinh nhật nhỏ nhưng ấm áp. Khi tiễn Trang Khiết ra cửa, Trần Mạch Đông thấy con trai của người đã khuất ngồi cô đơn trong hành lang. Anh liền cởi áo khoác của mình ra khoác lên người cậu bé. Cảnh tượng này vô cùng ấm áp. Khi ra về, Trang Khiết hỏi Trần Mạch Đông muốn nhận món quà gì cho sinh nhật. Anh từ chối thế nào cũng không xong. Cuối cùng anh bảo cô mua quần áo cho mình. Tối hôm đó, Trang Khiết và Vương Tây Hạ tám chuyện về Trần Mạch Đông. Trong khi đó, Vương Tây Hạ than phiền về việc hẹn hò của mình với một người đàn ông đến từ gia đình có truyền thống về y học cổ truyền. Cô tỏ ra rất không thích người này. Sáng sớm, Trang Khiết đi giao hàng trên chiếc xe điện nhỏ, tình cờ cùng đường với xe chở thi thể của nhà tang lễ. Trần Mạch Đông gọi điện cho Trang Khiết nhắc cô lái xe cẩn thận. Cô đừng cố vượt qua xe của anh bởi người đã khuất cần được tôn trọng. Cô hãy cố gắng nhường đường cho họ. Sau khi cúp máy, Trang Khiết lại nhận cuộc gọi khác. Cô tưởng là Trần Mạch Đông nhưng hóa ra lại không phải. Người gọi đến là Quý Đồng, một người đàn ông mà cô đã thích trong 3 năm. Quý Đồng là cấp trên của Trần Mạch Đông, người thường xuyên chăm sóc cô cả trong cuộc sống lẫn công việc. Anh rất hiểu suy nghĩ của cô. Nhưng mối quan hệ mập mờ không rõ ràng này kéo dài đã 3 năm, cuối cùng cũng đổ vỡ. Quý Đồng ra đi không từ giã. Khi đó anh bay thẳng đến Pháp nhận chức vụ mới. Bây giờ Quý Đồng đột ngột gọi điện cho Trang Khiết chỉ vì anh đã thấy bức ảnh hôn say đắm tại ga tàu qua Vương Tây Hạ. Khoảnh khắc đó khiến anh bỗng nhiên cảm thấy khủng hoảng. Cuộc gọi này khiến Trang Khiết bối rối và rối bời. 3 năm tình cảm chồng chất không thể nào nói quên là quên ngay được. Thế nên trong lúc livestream cô cũng đã không tập trung. Ngay đến cả Hà Niệu Niệu cũng nhận ra cô đang có điều phiền muộn. Hà Niệu Niệu cho rằng Quý Đồng không phải là người phù hợp với Trang Khiết. Cô không cần người đến chỉ để làm đẹp thêm cho cuộc sống mà cần một người có thể cùng cô vượt qua khó khăn. Giống như Trần Mạch Đông đã đồng hành với cô qua nỗi đau mất mát người thân. Trang Khiết lắng nghe và hiểu ý em gái. Tâm trạng của cô bỗng chốc tốt hơn. Ngày hôm sau, cô kéo Vương Tây Hạ đi mua quần áo và đồ lót cho Trần Mạch Đông. Tình cờ gặp lại người từng gặp một lần, cũng là đối tượng hẹn hò mà Vương Tây Hạ không ưa, người thuộc gia đình y học truyền thống Thôi Ca. Trần Mạch Đông thử quần áo mà Trang Khiết mua cho mình trong phòng. Bà Trần nhìn thấy thì rất vui lòng. Nhưng sau đó bà phát hiện ra còn một gói quần lót mới toanh. Khi biết chuyện Trần Mạch Đông nhờ Trang Khiết mua quần lót, bà Trần tức giận mắng cháu trai không biết xấu hổ khi dám nhờ cô gái chưa chồng làm việc này. Bà nói rằng người như anh nên bị phạt tù. Nghe bà Trần phàn nàn, Trần Mạch Đông bất ngờ hỏi bà có thực sự thích Trang Khiết không. Khi nhận được câu trả lời chắc nịch của bà thì anh bảo bà hãy thoải mái chọn cháu dâu. Miễn là người bà ưng ý anh sẽ cưới về làm vợ. Nghe vậy bà Trần mừng rỡ vội vàng đi tìm bà Lâm để kể chuyện này. Hai người cùng nhau leo núi trò chuyện về cuộc sống và có những hiểu biết mới. Giờ đây Trần Mạch Đông bắt đầu nhìn nhận cảm xúc trong lòng. Anh đến nhờ vợ của Trương Hồng Húc giúp mình lấy một số miếng dán giảm đau chân. Vợ Trương Hồng Húc đồng ý ngay lập tức. Nhưng Trương Hồng Húc có chút ngạc nhiên. Anh lo lắng rằng Trần Mạch Đông, một cây xương rồng nở hoa, sẽ chóng tàn bởi Trang Khiết là người phụ nữ từng làm việc ở thành phố lớn. Cô không thuộc về một nơi nhỏ như thị trấn Nam Bình. Muốn cô ở lại nơi này có lẽ còn khó hơn lên trời. Vương Tây Hạ chỉ ở Nam Bình trong vài ngày rồi phải trở về Thượng Hải. Trang Khiết đã đưa cô ấy ra ga tàu. Trang Khiết nói với cô bạn rằng cô ấy có thể xem xét Thôi Ca, một người đàn ông giàu có và có gia thế tốt. Tiếp xúc thử cũng chẳng sao. Tuy nhiên Trang Khiết không ngờ rằng Quý Đồng đột nhiên đến Nam Bình, thậm chí còn tìm đến cửa hàng gà om nhà cô. Hết cách cô đành phải đồng ý đi cùng anh ta đến quán cà phê ngồi. Tối hôm đó Lưu Đào ở nhà bực bội than phiền rằng con gái đã có bạn trai mà không nói cho mình biết. Hơn nữa bà lại cảm thấy người đàn ông này trông không đáng tin chút nào. Bà lo lắng con gái sẽ bị lừa tình. Hà Niệu Niệu cảm nhận được sự tức giận của mẹ, lén dùng điện thoại nhắn tin cho Trang Khiết. Cảnh báo đỏ nhắc cô khi trở về phải thật cẩn thận. Lúc này Trang Khiết và Quý Đồng đang nói chuyện tại nhà hàng. Quý Đồng vẫn nói về quá khứ. Anh có ý muốn hàn gắn mối quan hệ của hai người. Bên cạnh có người mở cửa nói chuyện. Làn gió lạnh từ bên ngoài thổi vào khiến chân trái của Trang Khiết lạnh buốt. Cô không nhịn được nhắc nhở người đó đóng cửa. Quý Đồng hoàn toàn không nhận ra điều này. Anh vẫn đang biện minh cho việc anh đi Pháp là vì tương lai của cả hai. Nhưng Trang Khiết biết rõ anh ta và gia đình anh ta rất khó chấp nhận một nàng dâu có khiếm khuyết ở chân như cô. Trần Mạch Đông đã chuẩn bị miếng dán thuốc cho Trang Khiết và cẩn thận viết một tấm thẻ ghi chú hướng dẫn sử dụng. Anh dự định sẽ mang chúng đến tận nơi cho cô thì biết được cô đang ở nhà hàng. Quý Đồng ra ngoài nghe điện thoại vô tâm để cửa mở to.
Anh không quan tâm đến làn gió lạnh ảnh hưởng đến Trang Khiết. Thay vào đó, Trần Mạch Đông chứng kiến cảnh này liền cởi áo khoác của mình phủ lên chân Trang Khiết. Anh kìm nén cảm giác ghen tuông đưa miếng dán thuốc cho cô rồi lên xe đi mất. Qua sự việc này, Trang Khiết nhận ra sự khác biệt thực sự giữa Trần Mạch Đông và Quý Đồng. Cô đã kiên quyết từ chối lời tỏ tình của Quý Đồng. Trở về nhà, Trang Khiết an ủi mẹ đừng nghĩ ngợi quá nhiều. Giữa cô và Quý Đồng chỉ là mối quan hệ đồng nghiệp. Trong khi trái tim cô giờ đây đã dành trọn cho Trần Mạch Đông, người tuy lạnh lùng kiêu ngạo nhưng thực chất lại rất dịu dàng và tốt bụng. Cùng lúc đó, một người tên là Nhím Gai cùng bọn của hắn đến gây rối. Trần Mạch Đông đang ức chế không biết xả vào đâu. Cuối cùng cả đám đã xảy ra ẩu đả ngay tại chỗ. 2 ngày sau khi đang ngồi hóng hớt, Trang Khiết biết được rằng bà Trần không thể nhìn cháu mình bị bắt nạt, liền cầm liềm xông thẳng đến nhà Nhím Gai. Bà một mình chống lại cả gia đình Nhím Gai mà không hề thua kém. Trang Khiết vừa lo cho bà Trần vừa lo cho Trần Mạch Đông. Cô mang theo giỏ trái cây đến nhà họ Trần. Sau khi bà Trần nấu xong canh gà, bà lên lầu gọi Trần Mạch Đông xuống ăn. So với phong thái của bà Trần thì Trần Mạch Đông có vẻ như kém cỏi hơn một bậc. Má trái của anh còn đang thâm tím nhẹ. Trông anh như một chú chó con đáng thương đang ngồi dỗi hờn trên ghế sofa. Khi nhìn thấy Trang Khiết, anh bỗng nhiên hỏi cô có từng rung động trước mình hay không. Dù Trang Khiết thừa nhận cô đã từng rung động, nhưng cô vẫn mạnh miệng nói cô không bao giờ nghĩ đến tương lai của cả hai. Trần Mạch Đông bực bội cáo buộc cô không nên làm nũng. Lời nói của Trần Mạch Đông mang theo sự lạnh lùng. Anh như một con mèo đang ngủ say bất ngờ vươn vuốt cào khiến Trang Khiết vừa xấu hổ vừa tức giận. Đúng lúc Trang Khiết chuẩn bị ra về, Trần Mạch Đông nắm lấy cổ tay cô và kéo lại. Một lát sau, bà Trần nhìn Trang Khiết bỏ đi trong bực tức, nhưng vết cắn trên khóe miệng Trần Mạch Đông khiến bà cảm thấy vui sướng. Bà tin rằng tình cảm của hai đứa trẻ có hy vọng. Hôm đó, Liêu Đào cùng Ôn Học Hoa đến thăm bà Lâm. Ôn Học Hoa cau mày phàn nàn rằng con gái mình lúc nào cũng khiến bà phải lo lắng. Từ khi còn trẻ, con gái bà đã yêu một anh chàng họ hàng xa cùng họ. Mối tình đó ầm ĩ đến mức bà phải mất vài năm trời mới ngẩng được đầu lên. Bây giờ con gái bà đã kết hôn với người đó. Dù cuộc sống vẫn tạm ổn, dù hai người yêu nhau say đắm ngọt ngào như mật ong, nhưng họ không hề nghĩ đến chuyện sinh con. Thế nên bà đành phải nhờ bà Lâm giúp đỡ. Tuy nhiên, bà Lâm hiểu rằng giới trẻ ngày nay muốn tận hưởng thêm thời gian riêng tư, hoàn toàn khác với quan điểm kết hôn là phải sinh con ngay của Ôn Học Hoa. Bà dùng kinh nghiệm của mình để khuyên nhủ bà Ôn. Phần lớn mọi người chỉ có vài năm để sống hết mình, thà để cho con cái họ tận hưởng thoải mái, nếu không già rồi sẽ hối hận cả đời. Trong khi đang gọi điện với Vương Tây Hạ, Trang Khiết bị phân tâm. Đầu óc cô lúc nào cũng nghĩ về nụ hôn bất ngờ vào ban ngày. Khi nhớ lại ánh mắt của Trần Mạch Đông, cô bỗng nhận ra rằng mình thực sự thiếu can đảm trong chuyện tình cảm. Cô không trách ai, chỉ trách chính bản thân mình. Cô cảm thấy thất vọng về bản thân vô cùng. Khi đang thay miếng dán thuốc, Trang Khiết phát hiện miếng dán thuốc là của tiệm thuốc đông y nhà Thôi Ca. Cô liền nhờ Vương Tây Hạ ở Thượng Hải mua thêm cho mình. Cô cũng muốn góp phần vào mối duyên của cô bạn thân. Buổi sáng, Trần Mạch Đông lái xe đến nhà tang lễ. Anh cố tình nhờ đồ đệ mua gà om nhưng thực chất là muốn nhìn Trang Khiết thêm vài lần nữa. Trang Khiết đích thân đến ga để chia tay với Quý Đồng. Cảnh tượng này đã bị Trần Mạch Đông chứng kiến, đặc biệt là khi thấy hai người suýt ôm nhau. Anh lập tức ghen tuông mà kéo Trang Khiết xuống tàu và quyết đoán tuyên bố quyền sở hữu. Vì trong lòng ẩn chứa cơn giận dữ, Trần Mạch Đông lại hôn mạnh Trang Khiết. Nhưng lần này cô không đẩy ra mà đáp lại nụ hôn đầy đam mê và ôm chặt lấy anh. Sau sự kiện này, cả hai dám đối mặt với trái tim mình. Tình cảm của cả hai nhanh chóng nóng lên. Trang Khiết bỗng trở thành một người phụ nữ nhỏ nhắn e lệ trước mặt Trần Mạch Đông. Lúc này, Vương Tây Hạ thay mặt Trang Khiết đến tiệm thuốc đông y mua miếng dán thuốc. Cô bất ngờ phát hiện ra bác sĩ lại là Thôi Ca. Cô không còn cách nào khác ngoài việc ghi lại số điện thoại và đặt mua 20 miếng dán thuốc giảm đau thần kinh tay chân. Trang Khiết cười đáp lại Vương Tây Hạ. Nếu cô ấy muốn tìm hiểu thì có thể thử. Nếu thật sự không được thì cũng không cần ép buộc. Bởi chuyện tình cảm không thể miễn cưỡng. Trang Khiết rời khỏi nhà máy dược phẩm và thấy Trần Mạch Đông đang đợi mình bên ngoài. Lòng cô ấm áp lên trông thấy. Trần Mạch Đông đưa Trang Khiết về nhà. Anh tự tay vào bếp nấu ăn cho cô, chăm sóc cô tỉ mỉ đến từng chi tiết. Khi bàn về việc xác định mối quan hệ, giọng Trang Khiết trở nên nặng nề hơn. Cô đã trải qua quá nhiều điều. Từ nhỏ cô đã học được cách nhận ra vẻ mặt của người lớn và cách để tồn tại. Cô sở hữu sự trưởng thành thông minh và lão luyện hơn hẳn những người cùng trang lứa. Vì thế Trang Khiết cho rằng sự tỉnh táo là do tính toán, và tính toán là vì không đủ yêu. Cô không tin rằng người lớn có thể lao vào tình yêu mù quáng như thiêu thân lao vào lửa. Cô chắc chắn rằng người trưởng thành không hề có những ảo tưởng ngây thơ về điều đó. Hơn nữa, Trang Khiết nói với Trần Mạch Đông rằng cô thực sự thích anh nhưng cô thích Thượng Hải hơn. Chính vì vậy cô có thể đưa ra lựa chọn hợp lý nhất giữa anh và Thượng Hải. Trần Mạch Đông tiếp nhận lời nói của cô. Bề ngoài tỏ ra ung dung nhưng thực tế lại rất đau lòng. Không lâu sau đó, Trang Khiết thành công trong việc thương lượng với nhà máy dược phẩm. Qua lời nói của trưởng phòng Thiệu, cô biết được Trần Mạch Đông có công lớn trong việc này. Anh không chỉ nói với ông chủ về hoàn cảnh nhà họ Liêu mà còn đảm bảo về sản phẩm. Vì cha ông chủ đã từng nhận ơn từ Trần Mạch Đông khi ngỏm củ tỏi nên ông chủ luôn chờ đợi cơ hội để trả ơn anh. Lần này Trần Mạch Đông chủ động nói ra nên ông chủ tự nhiên rất quan tâm. Trang Khiết vui mừng đến tìm Trần Mạch Đông. Cô âu yếm ôm lấy cổ anh. Cô thoa son môi và thì thầm lời yêu thương.
Không ngờ mẹ của Trần Mạch Đông bước ra từ phòng. Sự xuất hiện bất ngờ của mẹ Trần khiến Trang Khiết hơi bối rối. Nhưng bà ấy không ở lại lâu mà rời đi ngay và luôn. Trước khi đi bà còn dành cho Trang Khiết một nụ cười đầy ý nghĩa. Khi nhắc đến mẹ Trần Mạch Đông tỏ ra hơi lạnh nhạt. Anh cho biết mối quan hệ của mình với bà khá phức tạp. Trang Khiết giải thích điều này là do bóng đen tâm lý. Trần Mạch Đông đang dần mất cảm giác an toàn do hôn nhân không hạnh phúc của cha mẹ. Thực ra sau tai nạn xe Trang Khiết cũng trải qua tình trạng tương tự. Nỗi buồn này thôi thúc cô đọc nhiều sách về tâm lý học. Cuối cùng cô đưa ra một kết luận rằng không bao giờ nên tìm lý do cho sự thất vọng của mình. Gia đình và những bóng đen thời thơ ấu không gì khác hơn là lập luận về người khác đáng ghét còn bản thân đáng thương. Nhưng đó lại là cách mà đa số mọi người muốn đảm bảo rằng mình là người đặc biệt. Vì vậy trong một thời gian dài Trang Khiết miệt mài đọc sách tâm lý. Cô học hỏi tinh thần kiên cường không ngừng nghỉ của các vận động viên Paralympic. Sau đó cô gặp được Trần Mạch Đông, một người không bao giờ thương hại người khuyết tật. Anh đã khiến cuộc sống của cô trở nên phong phú và không còn tẻ nhạt. Lời nói của Trang Khiết luôn tràn ngập tình cảm dành cho Trần Mạch Đông, nhưng cô cũng không thể đưa ra quá nhiều lời hứa. Thái độ mập mờ và lấp lửng khiến Trần Mạch Đông cảm thấy cô rất mâu thuẫn. Vương Tây Hạ nhận được tin nhắn lập tức đi đến sảnh lấy miếng dán thuốc. Không ngờ lại là Thôi Ca tự tay đến giao. Thôi Ca quyết tâm theo đuổi Vương Tây Hạ. Anh chủ động đề nghị kết bạn WeChat và mời cô đi ăn. Ban đầu Vương Tây Hạ không đồng ý, nhưng khi đối mặt với Quý Đồng cô quyết định nói mình đã có hẹn với Thôi Ca. Tại bàn ăn Thôi Ca vụng về cố gắng làm hài lòng Vương Tây Hạ. Trong khi bàn về chuyện tình cảm anh lại thẳng thắn bày tỏ suy nghĩ chân thật của mình. Cuộc hôn nhân trước kia của Thôi Ca rất hạnh phúc đã ảnh hưởng khá nhiều đến anh. Vợ cũ của anh là một người dịu dàng và hiền lành. Thế nên anh chưa từng trải qua đau khổ trong tình yêu. Vương Tây Hạ cảm thấy những người đàn ông như Thôi Ca không có lợi thế trên thị trường hôn nhân. Dù cô định chỉ bảo anh một chút nhưng sự thật thẳng thắn của anh khiến cô cảm thấy rất bất ngờ. Trang Khiết đến giao đồ ăn cho bà Lâm và thấy bà đang treo bức chân dung của một vũ công nam cùng với bức ảnh chụp chung của họ. Lúc này cô mới biết hai người từng là một đôi. Dù người đàn ông kia đã ngỏm củ tỏi sớm nhưng bà Lâm vẫn quyết định không tái hôn. Bà cho rằng chỉ cần đã từng yêu thật lòng thì không có gì phải tiếc. Hơn nữa ông ấy đã đi chầu Diêm Vương vào thời kỳ đẹp nhất của đời người và đã sống trong tim bà suốt một đời. Nhưng ngay sau đó Trang Khiết bất ngờ phát hiện ra báo cáo kiểm tra của bà Lâm. Lúc này cô biết rằng bà đã mắc bệnh u não giai đoạn cuối. Ôn Học Hoa được Trần Mạch Đông ủy thác tự mình đến nhà họ Liêu để làm người môi giới. Vì không chắc ý định của Trang Khiết nên bà đã vòng vo dò hỏi. Nhưng cuối cùng Liêu Đào không hiểu ý đồ của Ôn Học Hoa và đã từ chối cơ hội hôn nhân tốt cho con gái mình chỉ trong vài câu nói. Trong khi đó Trần Mạch Đông đang dạy đồ đệ cách trang điểm cho người đã khuất. Khi nghe Ôn Học Hoa nói rằng Trang Khiết không có ý định tìm bạn trai ở thị trấn, tâm trạng anh lập tức trở nên ủ rũ. Từ việc hóa trang cho người đã khuất anh chuyển sang làm người chuẩn bị hỏa táng. Sau khi hoàn thành công việc anh đề nghị mời mọi người đi ăn và xem phim. Kể từ khi Trang Khiết thấy báo cáo kiểm tra của bà Lâm cô luôn bối rối và muốn tìm người để tâm sự. Cô đã gửi tin nhắn cho Trần Mạch Đông nhưng anh chưa trả lời. Trước đó cô gái mến mộ Trần Mạch Đông đã đến thăm bà Trần. Trang Khiết vô tình bắt gặp cảnh tượng này. Bà Trần đành tiết lộ ý định của cô gái cho Trang Khiết. Dù bề ngoài Trang Khiết có vẻ không quan tâm nhưng thực sự cô cảm thấy khó chịu. Tối hôm đó khi mọi người rời khỏi rạp phim phát hiện Trang Khiết đang đợi một mình trước cửa từ lâu. Sau khi mọi người đi khuất, Trần Mạch Đông đã lạnh lùng đáp trả Trang Khiết. Anh đảo ngược tình thế bằng cách đặt câu hỏi liệu Trang Khiết có thực sự quan tâm đến mình hay không. Vì suốt thời gian qua cô chưa bao giờ đưa ra câu trả lời rõ ràng. Và anh không còn muốn tiếp tục trò chơi tình yêu lố bịch này nữa. Trang Khiết tức giận không thể tả khi nghe những lời của Trần Mạch Đông. Cô cáo buộc anh không hề lý trí. Cô chỉ ra rằng bản thân dù có nhiều khuyết điểm nhỏ nhưng luôn là người biết suy nghĩ và hành động nhất quán. Còn Trần Mạch Đông người đến mức độ đề nghị hôn nhân thì vẫn khiến người khác phải đoán mò và lúng túng. Anh không hề giống một người đàn ông nghiêm túc và có trách nhiệm. Trên đường trở về Trang Khiết khóc đến mắt đỏ hoe. Trần Mạch Đông đạp xe đuổi theo cô. Anh chủ động xin lỗi cô và dùng cách ôm công chúa để làm Trang Khiết hết giận. Sau đó hai người tham gia triển lãm nghệ thuật của thị trấn. Trong ánh sáng rực rỡ của đèn hoa họ ôm nhau và hôn nhau ngay giữa trung tâm. Đúng lúc Ôn Học Hoa và Liêu Đào đến tham quan đã chứng kiến cảnh tượng này. Trước đó Liêu Đào vẫn tự tin rằng con gái mình sẽ không có chuyện hôn nhau nồng nhiệt ở ga tàu. Nhưng không ngờ đã sớm bị con gái làm cho mất mặt. Lúc này bà mới biết Trang Khiết chính là nữ chính trong bức ảnh đó. Nếu không có Ôn Học Hoa can ngăn có lẽ bà đã lao lên xé xác cặp đôi trai gái đang say đám kia. Tối hôm đó Trang Khiết mang về một hộp anh đào. Liêu Đào đoán là do Trần Mạch Đông gửi tặng. Vẻ mặt bà càng trở nên khó coi. Mang theo giọng nói đầy vẻ căng thẳng bà thúc giục cô nếu không có việc gì thì nên trở lại Thượng Hải ngay. Bà Trần lẩm bẩm rằng Trần Mạch Đông phải trân trọng Trang Khiết. Một cô gái tốt như thế anh không nên bỏ lỡ. Bà còn bày tỏ mong muốn đi Thượng Hải cùng họ để giảm bớt nỗi lo ở thị trấn Nam Bình cho cháu trai. Đang nói chuyện thì Trần Mạch Đông nhận được một cuộc gọi rồi vội vã rời khỏi nhà. Tống Di đột ngột trở lại thị trấn Nam Bình. Cô ghé qua tiệm gà om mua một ít thức ăn nấu sẵn và bị hàng xóm láng giềng nhận ra. Liêu Đào biết Tống Di chính là bạn gái cũ của Trần Mạch Đông thì tâm trạng càng trở nên tồi tệ hơn. Sau khi suy nghĩ mãi bà quyết định nói chuyện riêng với Trang Khiết. Bà hỏi cô về mối quan hệ giữa cô và Trần Mạch Đông. Trang Khiết trả lời thật lòng.
Cô cũng phản bác rằng không phải mối quan hệ yêu đương nào cũng nhằm mục đích kết hôn. Nhưng Liêu Đào hoàn toàn không đồng ý với quan điểm tình yêu này. Bà phản đối việc sử dụng tự do cởi mở làm cái cớ để hành động thiếu trách nhiệm. Bà cho rằng nếu mang thai thì đó là sự vô trách nhiệm với bản thân và người khác. Mẹ con họ có những bất đồng quan điểm trong chuyện này. Trang Khiết nghe tin Tống Di trở lại thị trấn Nam Bình thì cảm thấy bất an vô cùng. Quả nhiên khi cô gọi điện cho Trần Mạch Đông thì không ai nghe máy. Cô liền đến nhà họ Trần ngay lập tức. Bà Trần vẫn giữ thái độ không thay đổi với Tống Di. Bà vẫn còn ám ảnh về chuyện cháu trai mình bị cắm sừng. Vì Trần Mạch Đông một đêm không về nên Trang Khiết không thể kiềm chế mà chạy đến bãi biển. Đồng thời nhắn tin cho Trần Mạch Đông nhắc nhở anh về lời hứa sẽ thật thà với nhau. Cuộc đời này Trang Khiết ghét nhất là những màn bắt gian đẫm máu. Cô vẫn là một người bình thường khó kiểm soát cảm xúc, nhất là khi biết Tống Di đăng ký ở bãi biển là hai người. Những suy nghĩ không hay liên tiếp xuất hiện trong đầu cô. Cô không thể không bước nhanh hơn. Nhưng khi Trang Khiết gõ cửa phòng, cô lập tức chú ý tới chiếc bụng nhẹ nhàng nhô cao của Tống Di. Trang Khiết đoán rằng có thể Tống Di đã kết hôn. Trong khi nói chuyện, Tống Di tiết lộ rằng mình và Trần Mạch Đông đã yêu nhau 7 năm. Nhưng trong suốt 8 năm ấy anh không hề có tình cảm, mà phần lớn là do cảm giác tội lỗi với anh trai cô. Không thể phủ nhận Tống Di thật sự thích Trần Mạch Đông. Nhưng tình cảm quá mạnh mẽ và nồng nhiệt của cô đã vô tình trở thành gánh nặng cho anh. Trong mắt Trần Mạch Đông, Tống Di chỉ là em gái của một người bạn thân không hơn không kém. Thậm chí anh từng trốn tránh cô. Cho đến một ngày Tống Di bị một nhóm lưu manh ngoài trường chặn đường. Cô đã có thể rời đi nhưng lại nảy sinh ý định để Trần Mạch Đông đến cứu mình như một vị anh hùng. Tuy nhiên Trần Mạch Đông không nghe điện thoại. Anh chỉ báo cho Tống Nhiên nói với Tống Di rằng cô nên sớm từ bỏ. Không ngờ lại vô tình khiến Tống Nhiên đi chầu Diêm Vương. Sau cái chết của anh trai, Tống Di cảm thấy rất tự trách. Cô không dám đối mặt với Trần Mạch Đông. Nhưng Trần Mạch Đông cũng mang nặng cảm giác tội lỗi. Cuối cùng anh đã thay Tống Nhiên chăm sóc và bảo vệ Tống Di. Họ trở thành những người hiểu nhau sâu sắc nhất. Trong khoảng thời gian đó, mọi yêu cầu và điều kiện của Tống Di đều được Trần Mạch Đông đáp ứng. Dù cô biết rằng Trần Mạch Đông đang cố tình làm mờ ranh giới giữa lòng thương hại và tình yêu, nhưng cô vẫn nuôi dưỡng một chút ảo tưởng rằng tình cảm của mình có thể đi đến cuối cùng. Nhưng kết quả lại trái ngược với mong đợi. Trong 7 năm qua, đau khổ và mệt mỏi chiếm phần lớn. Vì vậy sau cùng Tống Di là người đầu tiên đề nghị chia tay. Bởi sau khi gặp chồng hiện tại của mình, cô mới nhận ra mình cũng là người yêu nụ cười. Thích không đồng nghĩa với yêu. Tống Di biết Trần Mạch Đông yêu Trang Khiết. Vì thế cô hy vọng Trang Khiết có thể đối xử tốt với anh để anh có được hạnh phúc. Thực tế là Trang Khiết rất giỏi trong việc đơn giản hóa mọi chuyện. Mỗi khi gặp phải những tình huống khó hiểu hoặc phức tạp, nếu không có khả năng giải quyết ngay lập tức, cô thường bỏ qua và không để ý đến chúng. Cô theo nguyên tắc thuyền đến đầu cầu tự nhiên sẽ thẳng. Thế nên cô sẽ xử lý mọi việc khi chúng đến. Cho đến khoảnh khắc này, khi nhìn thấy Tống Di, Trang Khiết đột nhiên nhận ra mình đã tàn nhẫn đến mức nào. Tối hôm đó Trần Mạch Đông mệt mỏi trở về nhà sau 2 đêm làm việc không ngừng khiến cơ thể anh kiệt sức. Bà Trần vừa quan tâm vừa hỏi về suy nghĩ thật sự của Trần Mạch Đông. Anh thẳng thắn bày tỏ rằng mình ở lại thị trấn Nam Bình không chỉ vì bà và sư phụ mà còn vì những lời hứa với người khác. Điều này khiến bà Trần rất xót xa. Bà khuyên anh nên ích kỷ hơn một chút. Ngày hôm sau, Trang Khiết đến thăm Trần Mạch Đông đang bị cảm. Cô bất ngờ đặt ra một câu hỏi. Cô tò mò muốn biết liệu anh có ghét cô vì cô đã rời bỏ thị trấn Nam Bình để đến Thượng Hải. Trang Khiết giải thích rằng cô muốn chứng minh giá trị của mình. Và điều này đòi hỏi phải có sự lựa chọn. Cô không muốn mình phải nhẫn nhịn. Cô không muốn sau vài năm kết hôn với Trần Mạch Đông lại phải cảm thấy hối tiếc. Phải dựa vào tưởng tượng để suy đoán về một khả năng khác của cuộc đời mình. Cuối cùng trở thành một người khác, khiến hôn nhân rạn nứt và trở mặt thành kẻ thù với Trần Mạch Đông. Liêu Đào đi đến thị trấn lân cận giao hàng. Trước khi đi, bà đã để lại tiền ăn cho Trang Yên và các em. Còn Trang Yên nghe nói chị gái mình yêu Trần Mạch Đông thì rất vui. Bà Trần bất ngờ biết được tin bà Lâm mắc bệnh ung thư não và sắp không còn sống được bao lâu. Cảm thấy không thể chấp nhận, bà bước đi lạc lõng trên đường. Liêu Đào vô tình nhìn thấy vội gọi điện báo tin cho Trần Mạch Đông. Tình cờ lúc đó Trần Mạch Đông đang tắm nên không nghe thấy tiếng chuông điện thoại. Sau đó Ôn Học Hoa đã kêu gọi mọi người cùng nhau tìm kiếm bà Trần. Trang Khiết không quan tâm đến cơn đau ở chân, vội đi tìm bà. Cuối cùng cô đã tìm thấy bà ở bên bờ sông và kịp thời thông báo cho Trần Mạch Đông. Sau sự việc này, Liêu Đào nói với Trang Khiết rằng nếu cô quyết tâm ở bên Trần Mạch Đông thì tương lai sẽ còn gặp nhiều khó khăn hơn nữa. Với tình trạng sức khỏe của cô và điều kiện của Trần Mạch Đông thì cả hai đều là gánh nặng cho nhau. Ngay cả khi có con cũng không có ai chăm sóc. Sau khi an ủi bà, Trần Mạch Đông đã gọi video cho Trang Khiết. Cả hai đều tinh tế tránh nói về tương lai. Sau đó hai người hẹn nhau cùng đi xem phim. Vì phim đã bắt đầu chiếu nên Trang Khiết và Trần Mạch Đông không còn tâm trạng để vào xem. Họ đơn giản ngồi trước cửa rạp chiếu phim trò chuyện. Cả hai tựa vào nhau tận hưởng không khí ấm áp của cảnh đêm. Đêm giao thừa rực rỡ ánh đèn. Khắp mọi nhà tràn ngập tiếng cười vui vẻ. Riêng nhà họ Liêu lại tràn ngập không khí đượm buồn. Bàn tiệc ngon lành thiếu vắng người quan trọng nhất. Hai bức ảnh của hai người chồng nằm cạnh nhau làm sống dậy nỗi buồn vô hạn trong lòng Liêu Đào. Thấy Trang Khiết đang lơ đãng chuẩn bị ra ngoài đón giao thừa với bạn bè, Liêu Đào đoán rằng cô có hẹn với Trần Mạch Đông. Điều này khiến bà cảm thấy cực kỳ khó chịu. Trang Khiết không muốn cãi vã vào lúc này. Cô cố gắng kìm nén cảm xúc nhưng Liêu Đào không muốn ngừng lại.
Bà bắt đầu liệt kê những ngày Trang Khiết ở nhà trong những năm qua chỉ đếm trên đầu ngón tay. Cho đến bây giờ cô vẫn làm bà lo lắng. Theo Lưu Đào, một người tử tế không thể vào thời điểm này lại đi chơi, không nên dùng lý do đón năm mới để vui vẻ. Cuối cùng người thiệt thòi vẫn là phụ nữ. Nhưng Lưu Đào đã lo lắng quá mức. Lời nói khi bối rối thường nặng nề và đầy sát thương. Bà chưa bao giờ nghĩ rằng những lời này có thể gây tổn thương cho Trang Khiết đến mức nào. Trang Khiết cũng không chần chừ mà phản bác. Cô cho rằng mình đã bị cái chân này làm lỡ nhiều chuyện. Dù muốn tìm niềm vui cũng còn phải xem người khác có đồng ý hay không. Nói xong cô liền bỏ ra khỏi cửa. Trang Yên thấy vậy vội vàng đuổi theo khuyên chị đừng giận mẹ. Anh tiết lộ rằng nhà máy có công nhân gặp nạn mới khiến tâm trạng mẹ không tốt. Mặc dù Trang Khiết đã quen với việc này, từ nhỏ đến lớn cô đã nghe không biết bao nhiêu lời khen chê. Cô có thể lọc bỏ những lời ác ý nếu cần, nhưng đôi khi cô cũng sẽ dựa vào môi trường xung quanh để quyết định sẽ thể hiện tính cách nào. Khác với Trang Yên, người có vẻ ngoài học thức trí tuệ và luôn sống tình cảm như cha mình, Trang Khiết lại giống mẹ. Một người phụ nữ mạnh mẽ không bao giờ chịu khuất phục trước khó khăn. Một người phụ nữ luôn sẵn sàng đối mặt với thử thách. Đó chính là lý do cô muốn rời khỏi thị trấn Nam Bình. Trần Mạch Đông đã chuẩn bị nhiều trái cây cho đêm giao thừa. Chỉ khi thấy bà nội mình và bà Trần vui vẻ nói chuyện qua video, anh mới yên tâm rời khỏi nhà. Anh đã hẹn gặp Trang Khiết ở quán bar tại quảng trường. Trang Khiết đã uống chút rượu, mang theo men say, cô vòng tay qua cổ Trần Mạch Đông nói những lời có ý đồ. Kết quả là cô bị một người đàn ông lạ mặt sờ mông. Cơn giận dữ chất chứa trong lòng bùng nổ. Cô liền nhặt chiếc ghế rồi ném về phía người đó. May mắn thay bảo vệ kịp thời đến can thiệp không để xảy ra bi kịch. Sau đó Trần Mạch Đông dẫn Trang Khiết rời khỏi quán bar đến căn nhà anh mới mua 2 năm trước. Đây là lần đầu tiên Trang Khiết đến nhà mới của Trần Mạch Đông. Cô yên tâm tận hưởng sự chu đáo của anh. Bất ngờ cô phát hiện một bức tượng đất nung mà anh đã đặt làm từ trước. Bức tượng tượng trưng cho cái cây mà họ đã từng hóa thân thành. Khi không khí lên đến đỉnh điểm, Trang Khiết ngồi lên đùi Trần Mạch Đông. Cô vừa hôn anh vừa mở nút áo anh. Lúc này trong đầu cô chỉ toàn những lời chỉ trích của Lưu Đào. Cảm xúc nổi loạn trong cô càng mạnh mẽ. Như thể chỉ có như vậy mới có thể giải tỏa được cảm xúc khó chịu sâu thẳm trong lòng. Ban đầu Trần Mạch Đông nghĩ rằng Trang Khiết chỉ hành động bốc đồng vì say rượu. Nhưng khi nhận ra rằng cô thật sự muốn tiến xa hơn, anh không còn kiềm chế cảm xúc của mình nữa. Anh vươn tay định giúp cô tháo chân giả. Chính hành động này đã khiến Trang Khiết bừng tỉnh. Cô đẩy Trần Mạch Đông ra rồi phẫn nộ chỉ trích anh không nên ép buộc mình. Hành động của Trang Khiết khiến Trần Mạch Đông không thể tin nổi. Anh chứng kiến cô mặc quần áo đứng dậy và trong lúc giận dữ đã đập vỡ bức tượng đất nung kia. Hành động đó khiến lòng anh trùng xuống. Đêm đó Trần Mạch Đông lái xe máy đưa Trang Khiết về nhà. Cả hai im lặng suốt quãng đường. Cho đến khi đến cửa nhà Trang Khiết, Trần Mạch Đông suy nghĩ nghiêm túc về mối quan hệ của họ. Anh thừa nhận mình không thể vui vẻ và lãng mạn như cô. Anh không thể nhẹ nhàng đối xử với tình cảm. Do đó anh quyết định chấm dứt mối tình thoáng qua này. Trang Khiết về đến nhà thì thấy tấm thiệp do em gái viết. Em ước mong chị và mẹ đừng cãi vã. Em thật sự không muốn thấy hai người khóc. Sự hiểu chuyện của Hà Niệu Niệu khiến Trang Khiết đau lòng. Sáng hôm sau cô chủ động nấu cơm cho Lưu Đào. Trang Khiết dự định thay mẹ đến Thành Đô đặt mua một số gia vị. Lưu Đào không phản đối, coi như tạo cơ hội để Trang Khiết giải khuây. Vương Tây Hạ xuống lầu đổ rác vô tình gặp một người đàn ông vô văn hóa. Đúng lúc đó Thôi Ca xuất hiện nói lên lẽ phải chiếm được cảm tình của cô. Vì vậy Vương Tây Hạ mời Thôi Ca vào nhà ngồi một lát. Trang Khiết chủ động gọi điện chút bầu tâm sự với Vương Tây Hạ. Không ngờ Vương Tây Hạ lại mắng cô một trận. Cô nàng cho rằng đó chỉ là chuyện tình cảm giữa người trưởng thành. Người tình ta nguyện. Trang Khiết không cần đổ lỗi cho Trần Mạch Đông. Cô đã chủ động gạ gẫm Trần Mạch Đông trước kia mà. Sao cô có thể tỏ vẻ bị oan uổng như vậy? Mặc dù trước đây Vương Tây Hạ từng ngưỡng mộ sự tự tin bẩm sinh của Trang Khiết, nhưng bây giờ cô cho rằng đôi khi quá tự tin sẽ trở thành tự cao tự đại. Theo thời gian sẽ vừa hại người vừa hại mình. Vì thế cô đã nói Trang Khiết nên sớm xin lỗi Trần Mạch Đông. Ở Thượng Hải như một nhà nữ quyền nhưng về nhà là hiện nguyên hình. Sau khi cúp điện thoại, Vương Tây Hạ nhìn Thôi Ca ân cần bên cạnh. Cô đột nhiên cảm thấy muốn hẹn hò nên đã cùng anh hẹn hò lần đầu tiên. Trần Mạch Đông quay trở lại căn nhà mới. Anh tự tay nhặt nhạnh mảnh vỡ của bức tượng đất sét đã vỡ nát. Anh tựa vào tường một mình rơi lệ trong buồn bã. Sau khi Trang Khiết trở về từ Thành Đô, lợi dụng lúc Trần Mạch Đông vắng nhà, cô đã đưa món quà mình mua cho bà Trần. Nhưng vì sợ lây cảm lạnh cho người khác nên cô chỉ ngồi một lúc rồi vội vàng ra về. Sau đó Trang Khiết và Trần Mạch Đông được mời tham gia buổi họp lớp. Cả hai ngồi chung một bàn. Dù gần nhưng lại cảm thấy khoảng cách xa xôi. Trang Khiết cười đáp lại lời trêu chọc của các bạn cũ. Ánh mắt cô luôn theo dõi Trần Mạch Đông. Trong khi đó công việc kinh doanh của cha Trần Mạch Đông ngày càng phát đạt. Thái độ coi tiền như rác rưởi của anh khiến bạn học Lương Vĩ không hài lòng. Người đó cảm thấy anh quá kiêu căng. Nghe Lương Vĩ nói giọng châm biếm với Trần Mạch Đông, Trang Khiết bỗng lên tiếng ngắt lời anh ta thì bị đối phương mắng mỏ. Trần Mạch Đông cũng không nghe được tiếp. Bầu không khí giữa hai người trở nên căng thẳng. Trần Mạch Đông lập tức bỏ ra khỏi cửa. Trang Khiết vội vàng đuổi theo xin lỗi vì những lời nói trước đó của mình. Cô thừa nhận bản thân không nên dùng từ ngữ đó. Trần Mạch Đông không thèm nghe, chỉ lo bước tiếp về phía trước. Trang Khiết vội vàng kéo anh lại rồi giả vờ đau chân.
Quả nhiên Trần Mạch Đông đã có phản ứng. Trần Mạch Đông nói với Trang Khiết rằng nếu ban đầu không muốn tiếp tục thì cô có thể nói ra. Cô không cần thiết phải nói những lời sỉ nhục anh, bởi anh cũng là một người có phẩm giá. Sau khi nói xong, Trần Mạch Đông đã vung tay thoát khỏi tay Trang Khiết. Anh trực tiếp bày tỏ bản thân không muốn tiếp tục dính líu với cô nữa. Hành động đó khiến Trang Khiết tức giận đến ngất xỉu. Đêm đó Trần Mạch Đông đã đưa Trang Khiết về nhà. Anh lo lắng đứng đợi bên ngoài cho đến khi Hà Niệu Niệu chạy ra nói rằng mọi chuyện đã ổn. Lúc này anh mới hoàn toàn yên tâm. Hà Niệu Niệu từ lâu đã nhận ra người chị gái của mình có những nỗi niềm không thể nói ra. Cô bé cùng Trang Yên khuyên Liêu Đào nên hiểu và quan tâm đến Trang Khiết. Chị là người con gái có vẻ ngoài mạnh mẽ nhưng thực sự rất mong manh. Chính nhờ sự thuyết phục của hai người con mà Liêu Đào dần chấp nhận mối quan hệ giữa Trang Khiết và Trần Mạch Đông. Theo bà, nếu yêu thương thì phải nghiêm túc và trách nhiệm. Khi đó tình yêu xa hoàn toàn không phải là vấn đề. Liêu Đào hỏi con gái rằng tình cảm cô dành cho Trần Mạch Đông khác gì so với Quý Đồng. Trang Khiết cho biết tình yêu của cô và Quý Đồng chỉ là ảo tưởng, còn tình yêu dành cho Trần Mạch Đông là thật lòng. Trần Mạch Đông ở nhà uống rượu để quên sầu. Anh cứ mải mê suy nghĩ về đêm giao thừa. Khi nhận ra mình thật sự không thể buông bỏ Trang Khiết, anh đã lấy hết can đảm nhắn tin cho cô. Trần Mạch Đông cho biết mình đang đứng ngay ngoài cửa. Trang Khiết vỡ òa trong niềm vui. Cô chạy ra ngoài lao vào vòng tay Trần Mạch Đông. Cuối cùng cô đã trải lòng về lý do trước đó mình đã nói mà không suy nghĩ. May mắn là Trần Mạch Đông đã chấp nhận lời giải thích của cô. Mọi chuyện đã được giải quyết. Sau đó Trang Khiết đã viết một đoạn tâm sự dựa theo cảm xúc rồi đăng lên mạng xã hội. Cô còn nhắc nhở Trần Mạch Đông nhớ đọc. Trang Khiết gián tiếp công khai mối quan hệ tình cảm của họ. Được tình yêu nuôi dưỡng nên tâm trạng của Trang Khiết vô cùng tốt. Cô dậy sớm nấu ăn cho cả nhà. Thậm chí bệnh cảm cúm cũng đã khỏi hẳn. Gia đình cùng nhau vui vẻ trò chuyện bên bàn ăn. Sau đó cả nhà than phiền vì tiếng chim chuột của hai người nào đó đêm qua. Thế nên ăn xong mọi người lại trở về phòng ngủ nghỉ ngơi. Cũng vì thế mà Trang Khiết một mình đến cửa hàng. Trần Mạch Đông rảnh rỗi tự mình đến giúp đỡ và đề nghị được hẹn hò một cách trang trọng và chính thứ với Trang Khiết. Cả hai đều tin tưởng lần này sẽ suôn sẻ. Tối đến, Trần Mạch Đông đã chuẩn bị rượu ngon cùng thức ăn tuyệt vời tại căn nhà mới. Anh chu đáo bóc tôm rồi đút cho Trang Khiết ăn. Trang Khiết bỗng dưng nảy sinh suy nghĩ. Cô nói rằng cô đã đọc một cuốn sách. Dưới ảnh hưởng của nó, cô nhận ra rằng con người chỉ khi yêu thương bản thân mình mới thực sự biết cách yêu người khác. Huống hồ ngay cả tình cảm gia đình có máu mủ cũng không thể dựa vào. Và việc đặt cược cả cuộc đời cho tình yêu là gánh nặng cho cả hai bên. Trang Khiết nói với Trần Mạch Đông rằng yêu nhau không nhất thiết phải kết hôn. Đôi khi chỉ cần duy trì một mối quan hệ không cần một tờ giấy chứng minh cũng đã quá đủ rồi. Hai người ôm nhau nhìn cảnh tuyết rơi. Trần Mạch Đông đã chuẩn bị nước tắm và nạng cho Trang Khiết để cô tắm xong có thể ở lại căn nhà mới một đêm. Anh khéo léo từ chối lời mời gọi của Trang Khiết. Anh nhắc nhở cô rằng cô chưa sẵn sàng và anh hoàn toàn có thể đợi. Trên đường về, Trần Mạch Đông nhận được cuộc gọi từ Trang Khiết. Trang Khiết tiết lộ rằng trong thời đại học cô từng hẹn hò với một chàng trai. Khi hai người chuẩn bị có những khoảnh khắc thân mật đầu tiên, anh ta thấy chiếc chân giả của cô thì liền bày tỏ sự ngạc nhiên cùng thái độ khinh thường khiến cô cảm thấy vô cùng tổn thương. Vì khi mới phẫu thuật cắt cụt, gia đình không đủ tiền để chờ vết thương lành lặn mới xuất viện dẫn đến bị nhiễm trùng vết thương. Khi đó vì sốt cao mà Trang Khiết suýt chút nữa đã ngỏm củ tỏi. Dù cô đã sống sót nhưng phần chân bị cắt trông rất đáng sợ và xấu xí. Trong thâm tâm cô rất sợ bị người khác nhìn thấy điều này. Cuối cùng Trần Mạch Đông đã nhận ra sự mong manh của Trang Khiết. Anh an ủi cô bằng kinh nghiệm của chính mình. Anh bày tỏ rằng mình đã suy nghĩ rất nhiều. Nếu Trang Khiết đồng ý, anh có thể chấp nhận mọi vai trò từ bạn thân, người yêu cho đến tình nhân, miễn là được ở bên cạnh Trang Khiết. Trang Khiết rất cảm động trước lời nói đó. Cô bất ngờ hỏi anh có muốn quay lại không. Sáng hôm sau khi Trang Khiết mở mắt, cô thấy một bàn tay đàn ông. Cô hoảng sợ vội quay đầu lại thì phát hiện Trần Mạch Đông đang nằm bên cạnh. Cô thở phào nhẹ nhõm lao vào vòng tay anh để tận hưởng vị ngọt của tình yêu. Vì Trang Khiết không về nhà suốt cả một đêm nên Liêu Đào nổi giận dữ dội. Bà bắt đầu trút giận lên Trang Yên. Em gái Hà Niệu Niệu vội vàng nhắn tin cho Trang Khiết đưa ra báo động đỏ. Cô nhóc bảo cô mau chóng về nhà. Mỗi người đều phải chịu trách nhiệm với việc mình làm. Trước kia nhà họ Liêu không hề có quy định giới nghiêm, nhưng kể từ khi Trần Mạch Đông xuất hiện, Liêu Đào đột nhiên đặt ra quy tắc này. Trang Khiết đành phải vội vã thông báo cho Vương Tây Hạ đi trước đến cửa hàng để xoa dịu tâm trạng của Liêu Đào. Còn Trần Mạch Đông quyết định đưa Trang Khiết về. Anh muốn tự tay giúp cô đeo chân giả. Anh nói rằng ban đầu anh còn vụng về nhưng sẽ ngày càng thành thạo hơn. Câu nói đó khiến Trang Khiết cảm động sâu sắc. Trang Khiết núp trong góc quan sát tình hình của Liêu Đào, nhìn thấy cậu em trai và cô em gái của mình cứ như những bao tải trút giận ngoan ngoãn đứng phía trước nghe mẹ mắng. Vương Tây Hạ đứng bên cạnh thuyết phục kiểm soát tình hình kịp thời. Thấy thời điểm đã chín mùi, Trang Khiết bất ngờ lao ra tỏ vẻ chào đón Vương Tây Hạ. Thế nên Liêu Đào cũng không tiện nổi giận thêm. Vừa đứng dậy bà đã thấy Trần Mạch Đông đi ngang qua trên chiếc xe máy của mình. Đã vậy anh còn vẫy tay chào họ. Vương Tây Hạ đã hẹn hò với Thôi Ca một thời gian thì bất ngờ nảy sinh ý định kết hôn. Cô cảm thấy rất an tâm khi ở bên người đàn ông này. Nhìn thấy Vương Tây Hạ hạnh phúc như vậy, Trang Khiết chân thành cảm thấy vui mừng cho cô bạn thân. Đồng thời cô cũng muốn khởi nghiệp. Cô chỉ mong cuộc sống sớm ổn định để giữ gìn mối quan hệ với Trần Mạch Đông.
Sau đó Trang Khiết đến dọn dẹp nhà cho bà Trần và tranh thủ nói chuyện qua video với bà Lâm. Hai bà cảm thấy rất vui mừng khi thấy Trang Khiết và Trần Mạch Đông tình tứ như vậy. Trần Mạch Đông lái xe đưa Trang Khiết về. Cô muốn anh vào thăm nhà mình. Dù sao sớm muộn anh cũng phải đối mặt với bố mẹ vợ. Nhưng Trần Mạch Đông nghĩ đến Liêu Đào lại sợ. Anh chưa sẵn sàng tâm lý. Trong lúc hai người đang nói chuyện, Trang Yên bước ra từ trong nhà mời Trần Mạch Đông vào nhà làm khách. Đây là lần đầu Trần Mạch Đông đến nhà họ Liêu. Anh có vẻ không thoải mái cho lắm. Mọi người bèn đề nghị anh giúp họ viết câu đối. Không khí lập tức trở nên sôi nổi và ấm cúng hơn. Lúc này Liêu Đào đã mang đồ về. Nhìn thấy Trần Mạch Đông, bà không biết nói gì nên đành vội vàng vào bếp. Trang Khiết nhẹ nhàng nhắc nhở Liêu Đào nên nói năng tử tế một chút. Dù sao Trần Mạch Đông cũng là chàng rể tương lai của bà. Tuy nhiên trong cuộc trò chuyện tiếp theo, sự ân cần và hiểu biết của Trần Mạch Đông đã khiến Liêu Đào càng nhìn càng thích. Bà càng thêm hài lòng khi nhận được món quà từ Trần Mạch Đông. Nhìn chàng rể trước mắt, Liêu Đào cười không khép được miệng. Tối đó cả nhà tổ chức sinh nhật cho Trang Khiết. Nhưng bất ngờ Trần Mạch Đông nhận được cuộc gọi từ nhà tang lễ và vội vã quay trở lại để giải quyết công việc. Sáng hôm sau, hàng xóm bàn tán về đoàn xe tang bị xe tải đâm phải khiến không ít người thiệt mạng. Hiện nhà tang lễ đang vô cùng bận rộn. Trang Khiết muốn đến đó nhưng Trang Yên đã đi trước. Anh đến hiện trường để xem xét tình hình và nghĩ đến việc ở lại nhà tang lễ để giúp đỡ. Trần Mạch Đông bảo anh sẽ liên lạc nếu cần tình nguyện viên. Suốt ngày hôm đó Trần Mạch Đông làm việc không ngừng nghỉ. Anh mệt mỏi tới kiệt sức. Cảnh tượng tai nạn xe cộ cũng khiến anh vô cùng ám ảnh. Qua sự việc này, Trần Mạch Đông bỗng nhiên cảm thấy một nỗi sợ hãi vô hình về cái chết. Trước đây anh là người thuận theo tự nhiên, nhưng kể từ khi xác định mối quan hệ tình cảm với Trang Khiết, anh bắt đầu có nhiều biến động tâm lý. Trần Mạch Đông mơ thấy mình đang trong bệnh viện thì gặp một cô bé cầm hoa tươi. Khi anh bước vào phòng bệnh thấy hoa trên tủ đã héo úa, còn Trang Khiết ngồi bên cạnh mỉm cười với anh. Lúc này điện thoại của Trang Khiết làm Trần Mạch Đông tỉnh giấc. Trang Khiết mang hoa đến căn nhà mới để cùng anh kỷ niệm ngày lễ tình nhân. Trần Mạch Đông đã tái tạo lại bức tượng sét rồi tặng Trang Khiết. Trên đường về, Trang Khiết không kìm được mà mở quà. Khi nhìn thấy bức tượng đã được ghép lại, cảm xúc của cô vô cùng phức tạp. Cô lập tức quay trở lại kéo Trần Mạch Đông vào phòng. Cả hai cuối cùng cũng đã hoàn thành đêm động phòng. Ngày hôm sau, Trang Khiết mặc áo khoác đứng trên ban công ngắm nhìn ánh sáng bình minh ở phía xa. Bà Lâm nhìn lại cuộc đời mình và có sự hiểu biết sâu sắc hơn về sự ra đi. Lần đầu tiên bà biết con người ta sẽ phải đi chầu Diêm Vương là tại đám tang của cha bà. Cha bà có 9 anh chị em và sinh ra hơn 40 người con. Vì vậy có rất nhiều người thân đến chia buồn. Sau khi thắp nhang cho cha, bà nhìn thấy những khuôn mặt giống nhau như đúc ra từ cùng một khuôn. Bà bất chợt hiểu ra mọi người cố gắng sinh sôi để dù có ở nơi xa xôi cuối cùng vẫn có mối liên hệ máu mủ trong đám tang tái hợp. Cuộc sống sẽ sớm muộn gì cũng đi đến kết thúc, nhưng đồng thời cũng là sự truyền lại cái mới. Khi Trần Mạch Đông vội vã đến bệnh viện, các chỉ số của bà Lâm vẫn còn ổn định, nhưng bác sĩ đã nói với anh rằng anh cần chuẩn bị tâm lý. Bên ngoài phòng mổ, mẹ của Nhím đang đứng giữa ranh giới của sự sống và cái chết. Lúc này Nhím cảm thấy rất kích động. Cậu sợ rằng mẹ mình sẽ ra đi như cha. Trong mắt người ngoài, Nhím là một tên khốn đi ra từ trại cải tạo. Cậu hay tỏ ra hung hăng và hiếm khi thấy được bề ngoài yếu đuối như vậy. Trần Mạch Đông thấy vậy thì không nỡ để cậu bé một mình. Anh an ủi Nhím rằng đừng phụ lòng cha mẹ đã cho mình một cơ thể tốt. Nỗ lực sống tốt mới là cách báo đáp tốt nhất. Lúc này nhà họ Liêu đang thảo luận về tình hình của bà Lâm. Trần Mạch Đông trong thời gian này phải chạy đôn chạy đáo khắp nơi. Một mặt bận rộn với công việc ở nhà tang lễ, một mặt phải chăm sóc người nhà trong bệnh viện. Người bạn thân gửi hàng đến nhà bà Thẩm ở làng Tấn. Không ngờ bà Trần cũng ở đây. Bà đến vì nghe nói một người thân của bà Thẩm sắp đi về với đất mẹ. Bà muốn quan sát tình trạng cuối đời của người đó. Trang Khiết đã mấy ngày không liên lạc với Trần Mạch Đông, không thể nhịn được nên đã gọi video cho anh. Cả hai cùng trò chuyện và bày tỏ nỗi nhớ nhung. Khi xem xét thời gian không còn nhiều của bà Lâm, Trang Khiết thăm dò hỏi liệu có nên chuẩn bị gì không, đồng thời nhắc nhở Trần Mạch Đông rằng với tuổi của bà, việc cấp cứu không phù hợp vì quá trình sẽ rất đau đớn. Thà để bà ra đi một cách nhẹ nhàng hơn. Sau đó Trần Mạch Đông ở lại bệnh viện để đồng hành cùng bà Lâm. ABG nói những điều khiến bà vui vẻ, khiến bà cảm thấy an ủi. Bà không bao giờ nghĩ rằng lúc cuối đời bà lại có người thân bên cạnh. Nhưng khi Trần Mạch Đông quay lại từ phòng uống nước, anh phát hiện phòng bệnh đã đầy bác sĩ và y tá. Bác sĩ lập tức báo tin não của bà Lâm đã ngừng hoạt động. Trong khi lưỡng lự giữa cứu chữa và từ bỏ, Trần Mạch Đông nhớ lại lời của Trang Khiết. Cuối cùng anh đã đưa ra quyết định giống như cô, đó là để bà Lâm ra đi một cách thanh thản. Cuối cùng bà Lâm cũng không sống qua mùa xuân này. Bà ra đi mà không tiếc nuối gì. Bà Trần rất khó chấp nhận sự thật, ngồi bên thềm khóc nức nở khiến Trang Khiết cũng rơi lệ. Trước khi qua đời, bà Lâm đã viết một bức thư cho bà Trần. Bà muốn bà Trần hãy mở nó ra sau khi bà đã đi xa. Trong thư, bà Lâm giao con mèo già mà bà nuôi cho người khác chăm sóc, coi như cho nó một cuộc sống mới, một gia đình mới. Bà biết bà có ít người thân hay bạn bè. Khi bà ra đi sẽ không có cảnh con cháu đầy đàn. Nhưng vì đây là con đường mà bà chọn nên bà chưa từng hối tiếc. Bà hy vọng bà Trần cũng không nên cảm thấy tiếc nuối cho mình. Lý do bà Lâm viết bức thư này hoàn toàn là vì bà không yên tâm về người chị em thân thiết này. Bà biết rằng với tính cách của bà Trần chắc chắn cần rất nhiều thời gian để chấp nhận nỗi đau của sự chia ly.
Thế nhưng sinh lão bệnh tử là điều tất yếu của con người. Bà tin rằng bà Trần chắc chắn sẽ vượt qua những ngày không có mình. Bà cũng thực sự hy vọng bà Trần có thể nói rằng em Lâm, cuộc đời này em sống thật tuyệt vời. Trong phần cuối của bức thư, bà Lâm nói với bà Trần rằng phụ nữ là sinh vật kiên cường nhất. Mỗi gia đình có thể duy trì chủ yếu nhờ vào sự kiên cường của phụ nữ. Chỉ có phụ nữ mới tạo nên nền tảng cho một gia đình. Trên thế giới này bà không phải là người duy nhất cảm thấy đau khổ. Bà cũng không phải là người đáng thương nhất. Mỗi người đều có những khó khăn riêng. Vì vậy mỗi người không phải đơn độc chịu đựng khổ đau. Không lâu sau, bà Trần ôm cho cốt của bà Lâm trở về thị trấn Thanh Thủy, về căn nhà nhỏ nơi bà đã sống. Cuộc phẫu thuật của mẹ nhím rất thành công khiến anh ta cuối cùng cũng thở phào nhẹ nhõm. Con ngỗng của Trang Yên đã lẫn vào đàn ngỗng của ông lão. Cuối cùng nó cũng rời bỏ anh. Liêu Đào dùng câu chuyện của chính mình để an ủi các con, để họ hiểu ý nghĩa của việc làm người. Sắp tới Trang Khiết cũng phải trở lại Thượng Hải. Trang Yên muốn biết mối quan hệ của cô với Trần Mạch Đông sẽ tiếp tục ra sao. Trang Khiết cho biết cô không phải vì tiền mới trở về Thượng Hải, mà cô còn muốn làm một việc có ý nghĩa. Trang Khiết về nhà thì thấy Thôi Ca đang khám bệnh cho mẹ mình. Trang Khiết thấy lạ khi anh xuất hiện ở đây. Thôi Ca an ủi Trang Khiết hãy cứ yên tâm vì mẹ cô rất khỏe mạnh và chẳng có vấn đề gì. Nhưng nếu anh không tìm ra một vài vấn đề nhỏ liên quan đến sức khỏe của bà thì anh ngồi đây cũng chẳng có nghĩa lý gì. Hóa ra Thôi Ca đi từ xa đến Nam Bình chỉ để xin ý kiến của Trang Khiết. Khi thấy chiếc nhẫn đính hôn xấu xí, Trang Khiết đã cố gắng kiềm chế để không cười quá lố. Thôi Ca biện minh rằng Vương Tây Hạ khuyên anh nên quyết định dựa trên sở thích của mình. Trang Khiết thấy như vậy cũng khá ok là. Vậy thì Thôi Ca còn cần cô giúp chuyện gì nữa? Lúc này Thôi Ca mới bắt đầu bày tỏ nỗi lo trong lòng. Anh không chắc chắn là Vương Tây Hạ có muốn kết hôn với mình hay không. Từ khi lên 6, Vương Tây Hạ đã mơ về đám cưới của mình. Nhưng mơ ước là một chuyện, bước vào hôn nhân lại là chuyện khác. Thôi Ca không dám chắc liệu đối với những người phụ nữ độc lập như Vương Tây Hạ và Trang Khiết, một người đàn ông lôi thôi và chỉ tổ chiếm chỗ như anh có điểm gì không thể thay thế. Đã vậy bản thân anh lại là người từng trải qua một lần hôn nhân. Liệu anh có thể mang lại điều gì cho Vương Tây Hạ? Trang Khiết thẳng thắn nói dù họ độc lập nhưng họ không phản đối hôn nhân. Cũng chính vì vậy họ mới muốn sống cuộc đời mà mình mong muốn và có thể chịu trách nhiệm cho quyết định của mình. Vì vậy anh không cần phải lo lắng về việc họ sợ hôn nhân hay sợ sinh con. Thôi Ca dường như đã hiểu. Anh dám đảm bảo với Trang Khiết. Trang Khiết, cô yên tâm đi, tôi sẽ đối xử tốt với Tây Hạ. Với sự giúp đỡ của Trang Khiết, cuối cùng Thôi Ca cũng đạt được mong muốn. Nhưng đến ngày Vương Tây Hạ chuyển đi, Trang Khiết lại ra sức khóc lóc, thậm chí còn mặt dày mày dạn muốn ba người chung sống hòa thuận. Lời vừa nói ra đã bị Vương Tây Hạ gạt phất đi. Không được, tớ đã lên kế hoạch 3 năm. Đến tối nay cậu đừng làm trì hoãn chuyện của tớ. Trong khi đó Trang Khiết đang trong quan hệ xa cách và lạnh nhạt với bạn trai, cảm thấy vô cùng u sầu. Cô than phiền rằng Trần Mạch Đông quá tàn nhẫn khi đã nửa năm không liên lạc gì với cô. Trang Khiết ngay lập tức thu dọn đồ đạc chuẩn bị trở về Nam Bình. Vương Tây Hạ nhắc nhở Trang Khiết, Trần Mạch Đông không phải là một người dễ xử lý, nhất là sau khi đã bị tổn thương. Muốn anh xin lỗi không phải chuyện dễ dàng. Sau khi gây sự với Trần Mạch Đông, Trang Khiết chủ động gọi điện khóc lóc với anh. Vương Tây Hạ nhìn ngôi nhà đã sống bao năm, cô lại nghĩ về người bạn thân không khiến người ta yên lòng của mình. Lúc này trong lòng cô có chút lưỡng lự, liệu cô có nên đi cùng Thôi Ca hay không? Thấy vậy Thôi Ca liền khuyên giải. Nghe lời anh, Trần Mạch Đông ấy không chịu đựng được bao lâu đâu. Khi hai người họ hòa giải em nào còn có chỗ đứng nữa. Tốt nhất là em nên theo bác sĩ Thôi về dinh. Sau khi Trang Khiết gặp Trần Mạch Đông, hai người lại quấn lấy nhau. Cặp đôi trẻ chưa cưới nhau nhưng đã sống chung quấn quýt suốt một đêm không ngừng nghỉ. Tới lúc đó Trần Mạch Đông tỉnh dậy chuẩn bị ăn gì đó mới phát hiện có người trong phòng khách. Hóa ra là bà Trần qua thăm Trần Mạch Đông. Thấy bãi chiến trường trên đất, bà liền bắt anh quỳ xuống. Bà mắng anh là đồ không biết xấu hổ. Con gái nhà người ta cần sự trong trắng mà anh lại làm vậy. Trần Mạch Đông biết mình có lỗi. Anh chỉ mong bà để cho mình một con đường sống. Trang Khiết biết chuyện liền mang theo chiếc chân cà nhắc chạy ra. Cô nói rằng chuyện như ngày hôm nay là do cô tự nguyện. Nhưng bà Trần vẫn mang tư tưởng từ thời xã hội cũ. Bà cảm thấy bản thân không thể giải thích với mẹ Trang Khi. Vì vậy bà đưa cho cháu trai hai sự lựa chọn, hoặc là báo cảnh sát hoặc là cưới. Trang Khiết muốn giải thích nhưng nhìn thấy ánh mắt sâu xa của bà, cô bỗng nhận ra. Hóa ra hai bà cháu đã liên minh từ hôm qua. Biết Trang Khiết sắp trở về Thượng Hải để khởi nghiệp nhưng không dám nói. Trần Mạch Đông sợ mất cô nên anh chỉ có thể tìm đến bà Trần để xin giúp đỡ. Sau khi xác nhận rằng Trang Khiết không gả cho cháu trai mình không được, bà Trần đã nghĩ ra ý tưởng ép cưới này. Trang Khiết lập tức hiểu ý định của bà và đồng ý đính hôn trước. Trần Mạch Đông cuối cùng cũng thoát ế hãnh diện dẫn vợ đi khoe bạn bè. Anh còn trêu chọc bạn bè rằng gia đình họ đã mang loa đi khắp đường phố Nam Bình để khoe chuyện tốt. Các em trai em gái của Trang Khiết đã chuẩn bị một lễ đính hôn hoành tráng. Cha mẹ Trần Mạch Đông cũng hiếm hoi tụ họp mà không cãi nhau. Dưới sự chứng kiến của hai bên gia đình, hai người cuối cùng đã đính kết với đời nhau. Nhưng nhà đầu tư dự định tháng sau mới đến thăm, bất ngờ hôm sau đã đến Thượng Hải. Vương Tây Hạ vội vàng quay trở lại. Cô không quên nhắc nhở Trang Khiết ngày mai nhất định phải có mặt. Bọn họ đã đầu tư vào quỹ khởi nghiệp. Người phải gặp đã gặp, tài nguyên cần thiết đã gọi hết vào.
Nếu Trang Khiết dám làm Vương Tây Hạ thất vọng thì cô ấy sẽ là người đầu tiên không tha cho cô. Đến phút chót trước khi tàu chạy, Trần Mạch Đông mới biết hôn thê mới đính hôn của anh sắp bỏ anh lại mà đi một mình. Anh cho rằng Trang Khiết coi hôn nhân như chuyện có cũng được không cũng không sao. Vậy thì cưới làm gì? Hãy cứ coi như chưa từng đính hôn đi. Anh nói những lời lạnh lùng với Trang Khiết rồi vứt đi chiếc nhẫn khắc tên hai người. Trang Khiết liều mạng bảo vệ chiếc nhẫn duy nhất chứng minh mối quan hệ của hai người họ. Trong lúc giằng co không may đã làm Trần Mạch Đông bị thương. Cuộc chia tay lẽ ra phải đầy lưu luyến lại trở nên không vui. Dự án của Trang Khiết và Vương Tây Hạ đã được công nhận thành tích. Trong lúc bận rộn, Trang Khiết vẫn không quên hỏi thăm tình hình gần đây của Trần Mạch Đông. Biết rằng hậu phương toàn là đồng minh, lòng cô cũng yên tâm hơn nhiều. Trang Yên không có việc gì cũng tìm đến Trần Mạch Đông tâm sự, nhân tiện nói vài lời tốt giúp chị gái. Hôm đó Trang Yên muốn về trường học nên đã nhờ anh rể đưa đi học. Đến nơi thì nhìn thấy Trang Khiết. Trần Mạch Đông biết mình đã trúng kế của hai chị em nhà này. Trên đường về anh vẫn giữ nguyên khuôn mặt lạnh lùng, không nói không cười. Trang Khiết tức giận vì Trần Mạch Đông lạnh lùng như vậy. Mẹ đẻ cô lại cho rằng cô xứng đáng nhận lấy cái kết đáng đó. Hà Niệu Niệu phát hiện gần đây Đông Ca không chỉ học cách ăn mặc điệu đà mà cả người cũng trở nên tươi tỉnh hơn. Theo bản năng, Hà Niệu Niệu nói rằng rất có thể Trần Mạch Đông đã có một mùa xuân mới. Trang Khiết không quan tâm lao thẳng vào phòng tắm khiến Trần Mạch Đông hoảng hốt. Anh muốn cô ra ngoài trước rồi nói chuyện sau. Trang Khiết đã xài hết chiêu trò để dỗ dành Trần Mạch Đông bấy lâu giờ đã không còn cách nào khác. Nhưng chính cái chữ dỗ dành này lại khiến Trần Mạch Đông nổi giận. Anh cảm thấy Trang Khiết như đang chơi trò gia đình mà không hề có sự chân thành. Bỗng dưng Trang Khiết nhận ra do cách biểu đạt của hai người khác nhau nên Trần Mạch Đông mới cảm thấy cô không nghiêm túc trong từng lời nói. Nhưng bao nhiêu năm qua cô đã quen thuộc với việc cười nói mỗi khi buồn. Cô muốn biết liệu Trần Mạch Đông có còn kiên quyết không lấy ai ngoài cô. Nhưng đúng lúc sắp nghe được câu trả lời thì cô lại bỏ chạy. Trang Khiết trở về Thượng Hải để họp nhưng gặp phải tai nạn xe trên đường. Lúc này Trần Mạch Đông vừa đúng lúc ở Thượng Hải tham gia cuộc thi tang lễ. Anh vô tình đi ngang qua một thi thể. Trên người thi thể có đeo chiếc nhẫn đính hôn giống hệt Trang Khiết. Trong khoảnh khắc đó hơi thở của Trần Mạch Đông như dừng lại. Trang Khiết cảm thán về cuộc sống sau khi sống sót qua tai nạn. Trái tim Trần Mạch Đông cũng an tâm khi biết Trang Khiết vẫn bình an. Trong khoảnh khắc của sự biệt ly dường như mọi chuyện khác đều trở nên không quan trọng. Tình yêu đôi lứa bỗng trở thành trò cười vào lúc này. Câu chuyện của họ còn dài. Có người để mình coi là bến đỗ xa xôi. Khác người ấy vào trái tim mỗi ngày đều nhớ đến không sợ đêm dài quá dài. Bạn có biết bạn ở bên cạnh làm thế giới của tôi sáng lên. Được rồi, bộ phim đến đây là kết thúc. Các bạn bỏ ra 3 giây đăng ký kênh để ủng hộ chúng mình nha. Cảm ơn các bạn đã đón xem kênh của chúng mình. Hẹn gặp lại mọi người trong bộ phim tiếp theo. Ok, phần review phim của ngày hôm nay đến đây là hết rồi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những tập tiếp theo.